thôi. Dạ, coi như là bạn trước đi. Giờ là bạn rồi đúng không anh? Đúng rồi. Dạ. Anh xong câu Xong đã. rồi. Anh xong câu rồi đó. Anh xong câu Thì rồi. tại sao thứ rồi chưa có hỏi câu gì hết trơn á. Bây giờ nói một câu gì cảm nhận về người phụ nữ này tôi nghe coi được cái coi. Cảm nhận thì em thấy bên đây là hơi mập tí. Có một câu trời ơi, bỏ câu đó đi, nói cảm nhận cái coi coi nó ngọt ngào chút xíu cái coi. Hỏi em. Em chào chị, chào anh Quyền Linh và chào các bạn. Bạn tên là gì? Em tên là Trương Mỹ Duyên. Trương Mỹ Duyên. Dạ vâng ạ. Mỹ Cùng Duyên, diễn viên điện ảnh đó đúng không? Dạ em nghĩ chắc em đẹp hơn chị Mỹ Duyên ạ. Trời ơi. Thế nào Mỹ Duyên coi truyền hình cũng thấy cái này à. Rồi xin mời chàng trai. Ô, chào anh. Rồi xin mời anh ngồi. Anh tên là gì? Dạ chào anh. Chào anh, em tên Quang. Em sinh năm 77, năm nay em 38 tuổi. Em làm nhân viên kinh doanh. Chị Duyên ơi, chị là hiện giờ công tác ở đâu? Chị bao nhiêu tuổi? Em năm nay 33 tuổi, em công tác ở công ty nông sản, em là nhân viên kinh doanh. Duyên ơi, ngoài thời gian mình đi làm thì thời gian rảnh rỗi mình sở thích của mình là làm gì? Sở thích của em hơi con nít một tí, buồn á thì em đi tô tượng với coi hoạt hình. Thay vì cái thời gian mà bạn đi tô tượng đó thì bạn phải lo bạn địa qua địa lại nên có ai được làm đi chứ mình lấy đi chứ giờ này mình cứ tô tượng hoài chết luôn á. Khó lắm chị, đi tô tượng mà địa qua địa lại là nuôi gạo lâu lắm đó. Anh muốn vợ dữ chưa? Muốn lắm rồi hả? Có bao giờ mơ thấy vợ tương lai của mình không? Cũng mơ mà mơ không thấy. Vậy anh có nghĩ trong cái trí tưởng tượng của mình vợ mình sẽ ra sao không? Anh khỏi tưởng tượng chút, anh nhìn qua đây anh thấy liền à. Hồi đó giờ anh trải qua mấy mối tình rồi? Một anh. Một, lâu chưa anh? Cũng lâu rồi, 20 mấy tuổi tới giờ. Nhưng mà mối tình nó kéo dài mấy năm? Mấy tháng. Quen lâu quá ha. Sao mới quen mấy tháng chia tay rồi anh? Tại vì tuổi không hợp anh. Không hợp? Anh thấy không hợp hay cô kia thấy không hợp? Cả hai bên đều thấy không hợp. Duyên ơi, vậy thì mình tự nhận xét về mình thấy mình là một người như thế nào? Cái ưu điểm của bạn? Em nghĩ tự nhiên giờ em nhớ khuyết điểm không? Đó, cái khuyết điểm càng tốt. Khuyết điểm mà mọi người nhìn vào thì thấy em là người nóng tính. Còn ưu điểm thì em nghĩ là có thể là em làm việc gì nó cũng rất là dứt khoát, nhanh, gọn. Em ơi, nóng tính khi nào anh đánh đàn ông em? Anh, em có học taekwondo, hình như em cũng đan nhất đẳng đó anh. Nhưng mà đánh đàn ông thì chưa đâu anh. Chắc cưng thì nhiều hơn á. Nhưng mà tương lai đánh không? Cái đó hên xui anh. Trời ơi. Trời ơi. Chị Duyên ơi, cái đó vậy không sao, cái đó không sao. Không sao đúng không? Em có thể trị được. bên đây nhìn ngầu lắm á, đai đen nhất ta đẳng đánh á. cũng đâu sao đúng không? Dạ. Vậy mình có đặt ra cái chuẩn người đàn ông mà mình muốn đi con đường dài với mình là người như thế nào không? Nói chung á, thì anh chàng đó thì đừng có hà khắc quá, với đừng có ép buộc em vào những cái khuôn khổ. Ví dụ như đơn giản một cái anh chàng cứ sáng sớm anh hỏi em ăn sáng chưa, cứ chưa em ăn chưa, chiều em ăn chiều. Ví dụ như bạn muốn hỏi thì sao? Đơn giản buổi sáng có thể không cần thiết phải em ăn sáng chưa, một cái câu đại loại nào. Hỏi ví anh dụ tắm chưa? không cái tắm đó là không cần hỏi. Ok, ta nói là sao? Đổi đó, thay vì hỏi ăn sáng hỏi em tắm chưa? Cũng được anh, ví dụ như đổi cái câu đi, chứ đừng có bữa nào cũng ăn sáng chưa, ăn chưa, ăn chiều chưa. Nó lặp lại nó cảm giác rất đúng là rồi, nhàm nhớ chán. nha, nhớ nha, mốt hỏi về nha. Rồi vậy những cái điều nào bạn không thích về người đàn ông của mình? Em cũng chưa gọi là có khuôn mẫu sẵn, chỉ quan trọng là khi tiếp xúc với người đó, nói chuyện với người đó thì mới biết được là anh ta ok. Chứ mình không kỵ một điều gì Đúng hết rồi ở người chị. đàn ông. Anh đã nghe hết bên kia rồi, hình mẫu lý tưởng vậy rồi. Anh định ra hình mẫu của người phụ nữ bên cạnh anh như thế nào? Trắng một chút, đừng có đen quá. Đừng có đen quá, đen cỡ này được không? Rồi sao nữa? Tóc dài. Tóc dài. Tóc bên kia mới dài không? Dài lắm anh. Ưu điểm của anh là gì? Đối với công việc thì em dứt xiên. Khi mà công việc chưa xong thì em vẫn làm cho xong thì thôi. Khuyết điểm? Khuyết điểm hả? Khuyết điểm của em là việc nhà, dở công việc nhà. Công việc nhà hầu như là không làm. Để hỏi bên đây coi Duyên ơi, Duyên nữ công gia chánh việc nhà thì bạn chấm bạn mấy điểm? Bạn như thế nào? Mọi thứ em đều có thể làm. Đàn ông làm được, em làm được. Sửa ống nước em làm cũng được. Riêng nấu ăn thì Chà, căng à. Căng à. Hai người không biết nấu ăn nữa. nói chung thì em nấu mì gói được anh. Cơm em cũng nấu được. Còn mấy cái kia thì hên xui. Nhưng mà mọi người nhận xét em một điều là xui nhiều hơn hên. Chắc. Bây giờ hai người nói qua nói lại tôi thấy cũng hiểu nhau rồi. Để coi
tư vấn viên ở dưới coi người bạn cảm giác ngồi ở thế dưới nào? nè. Ở dưới thấy mấy cái bạn cũng hấp dẫn lắm nha. Duyên ơi cố lên, xinh là lẹp mà lẹp bẹp. Đâu đưa bạn lên coi mấy Là bạn. sao? Ủa xinh mà lẹp là xinh sao vậy chị, bạn ơi? Chị Duyên là rất theo em là đẹp. Đẹp. Dạ. Đẹp Đẹp xong sao? rồi đẹp mà để lẹp. Lẹp là có nghĩa là nói cho nó với xương tí. Thì dễ thương đấy. Dạ. Dễ thương giống như mấy em đi tô tượng vậy đó. Dạ. Thấy anh bên đây được không? Đàn ông đối với em là em không cho cao điểm. Chồng em chỉ cho được 7 điểm thôi, anh này thì cho chắc được 5 điểm. Thấp vậy? Dạ em là chia điểm trung bình chứ không có cho nhiều anh. Dạ. Ai, Anh này Dạ. giống hả? Gì đó? không ổn rồi. Bên kia là võ công cao cường lắm. Dạ. Em nói rồi, em cũng có học qua mà. Nhưng mà em thấy anh không có nổi đâu. Thiệt. Rồi bây giờ hai người ăn mì gói suốt ngày luôn hả hay sao? Hay là cơm với nước mắm với trứng chiên? Giờ cái khoản đó giờ sao? Bên đây dễ thương vô cùng, có điều là nữ công gia chánh hơi tệ. Cái đó đâu có gì đâu anh chị. Cái đó học biết dễ mà. Ai học? Thì thí dụ trong gia đình. Giờ ai học? Dạ. Ai học? Thì người đó học. Không, người ta không học, người ta học võ à. Dạ bắt anh đi học nấu ăn Vậy 5 anh triệu học không? không? Đâu có gì đâu, nếu mà học được nhiều một cái nghề tốt thôi, đâu có gì. Có nghĩa là học cái gì? Dạ. Không học là lên đường. Ở đây vậy à? Hiểu rồi. Trời ơi, nương tay nha. Nếu mà em thích em cưng chị chứ không lắm đâu. Nha. Chị nghĩ là nội mà em cưng không, người ta cũng dễ vỡ, nó đừng nói Dạ. chi mà Trời ơi dễ thương quá. dễ thương không? Không anh cứ cho điểm thật đi, em biết anh. Không dễ thương. Mình ít khi nào cho điểm phụ nữ lắm. Tại vì mình đối phụ nữ là số 1 rồi, không bao giờ cho điểm. Vấn đề là nếu ảnh có gì đừng đánh anh còn điểm. Nhờ người khác đánh anh. Anh hiền lắm, dễ thương lắm, ngồi cũng cười không à. Hai người này hợp đó nha. Rồi thôi giờ mình kéo màn lên đi. Coi dữ dội mức độ nào nha. Chúng ta có 2 phút để nhìn nhau và quyết định. 2 phút bắt đầu. Dữ dội lắm đó. Chào anh, em là Chu Lý Duyên. Dạ. Nhà em ở đâu? Nhà em ở quận 5, nhà anh ở đâu ạ? Quận 11. Quận 11 ạ. Nãy bé nói cho anh 5 điểm thì hơi thấp. Nếu mà đối với em thì anh rất ok 8 điểm, còn về tính cách thì em chưa biết. Anh nhìn thấy em, anh cảm thấy ok không? Cái nếu mà dáng người thì là hơi mập tí. Nó đã chứ gì đâu mà. Cảm nhận Thời gian sao? rảnh rỗi thì anh đi đâu? Thường thì anh xem phim, nghe nhạc. Anh thích xem phim gì? Phim gì có là coi phim đó. Đây coi phim hoạt họa không à? Vậy hả? Anh cũng có coi nhưng mà em đi thỉnh thoảng coi thôi, chứ không thích coi ngoại nhiều. Lớn rồi mà, không phải nít đâu coi ngoại. Không sao anh, tại vì nhiều lúc coi phim ảnh chỉ là một cái khía cạnh thôi. Giống như có thể anh thích coi phim hành động, em coi phim hoạt họa. Cái đó anh em mình có thể dung hòa với nhau, không sao hết. Bữa hôm nay em đi với anh, hôm sau anh đi với em. Một người phụ nữ quá là tâm lý luôn. Rồi mỗi người nói với nhau một câu nữa chúng ta sẽ kết thúc. Thật sự thì khi tham gia chương trình này á, em cảm thấy chưa chắc là mình đã kiếm được, tại vì 33 năm em chưa kiếm được cái người cảm thấy ok. Nhưng mà em cứ nghĩ là khi đến đây thì chắc gì anh đã ok với em, nói thẳng câu như vậy. Nhưng mà bề ngoài thôi, tính cách anh thì em vẫn chưa biết, thì em cảm thấy anh ok, rất dễ Thì thương. như em nói thì Dạ, đúng. có duyên gặp nhau thì mình sẽ có duyên là bạn, Đúng vậy thôi. ạ. Dạ, coi như là bạn trước đi, đúng không? Giờ là bạn rồi đúng không Dạ, anh? đúng rồi. Dạ. Anh xong câu Xong rồi đó. anh. Anh xong câu rồi đó. Anh xong câu Thì- rồi. Tại sao anh phải ngồi anh? Chưa có hỏi câu gì hết trơn á. Bây giờ nói một câu gì cảm nhận về người phụ nữ này tôi nghe coi được cái coi. Cảm nhận thì em thấy bên đây là hơi mập tí. Hoài quá. Có một câu. Trời ơi. Bỏ câu đó đi. Nói cảm nhận cái coi coi nó ngọt ngào chút xíu ấy coi. em hơi mập rồi mà hỏi Anh- hoài. Mấy tôi ngồi tôi hoài luôn tới chân luôn á. Cảm nhận của em là thì, bạn đây cũng là một người lanh, lanh lợi, hoạt bát, vui vẻ, dễ tiếp xúc với mọi người, hòa đồng. Có nhắc tuồng. Hết thời gian.
ta đồng ý hẹn hò thì chúng ta sẽ nhấn nút, và không đồng ý hẹn hò chúng ta không nhấn nút. Hãy suy nghĩ thật kỹ và quyết định. 1. Nếu nhắc tuồng kệ người ta nha anh, mình cứ suy nghĩ bình tĩnh nha. 2, 3. Hết thời Hết gian. giờ. Vâng, vâng. Ủa có nhớ không anh? Không. Một cô gái rất là bản lĩnh, rất là dễ thương, phải nói là rất là năng động và rất là tâm lý. Anh khó tìm người phụ nữ thế này lắm đấy. Dạ không biết. Tại sao anh không nhấn? Thật sự từ nhỏ đến lớn má em nấu ăn cho em ăn không à. Nếu mà không biết nữa thì thiệt sự là một đời rất khó anh. Vậy hồi nãy anh nói láo với em rồi. Đi Gạt học em. thôi. Cũng như anh nói, có thể là anh không có thích cái việc phụ nữ không có nấu ăn được. Có thể là sau này em cũng sẽ nấu ăn được, nhưng mà tại vì quan điểm ban đầu nhiều lúc ai biết được, không thể hứa được cái việc đó anh. Thì em rất là thích anh tại vì anh chọn như vậy. Như anh đã nói thì mình vẫn là bạn bè thôi, không có gì. Bây giờ mình tìm với Cát Tường để làm cho anh thoải mái hơn, gọi là anh đỡ nhút nhát hơn. Dạ. Nhưng mà thực chất á là anh rất là dễ thương, rất là thật lòng. Không anh. Đúng rồi, nhưng mà cố gắng mình đừng có gọi là bối rối cho phụ nữ, nó mạnh dạn một xíu thì mới mau có người yêu được. Dù sao nữa thì cũng chúc anh chị thật nhiều sức khỏe, may mắn và thành công. Một ngày nào đó nói có đám cưới cũng ai đó cũng nhớ mời Quyên Cát Tường nha. Dạ em cũng cảm ơn anh Việt Linh, cảm ơn chị Cát Tường. Mũi có mũi, miệng có miệng, tay chân đầy đủ. Còn cái gì để ở nhà thì tôi không biết nữa. Thiếu tình yêu thôi, khiếm khuyết về tình yêu. Đây nhìn kỹ mặt cái coi, thầy giáo nghiêm khắc quá, nghiêm nghị quá. Nãy giờ bóp nát cái tay rồi kìa. Ủa đem cặp đi đâu vậy? Chứ anh đi dạo. Trời ơi trời, đi coi mặt còn kết hợp với công việc nữa. Coi như nếu mà tới đây coi mặt mà hẹn hò thì một chút đi chơi. Còn nếu mà không được là ngồi đi dạy luôn, đỡ tốn công. Tôi thấy cái kèo không hẹn hò về đi dạy luôn là thấy là cái kèo đó là độ cao đó. Cặp đi làm nữa cưng. Coi như đến đây là đến là cho vui vậy thôi. Nếu mà chọn được thì tốt, không được thì đi dạy. Hơi căng thẳng xíu, hãy thoải mái lên ha. Tình yêu mà cái gì nó đến nó sẽ đến. Để tôi xem trước rồi qua tôi thông báo cho. 2, 3. Chào anh. Trời em, rất là dễ thương. Tưởng đâu nãy giờ anh nghĩ bên kia khô khan lắm. Em ngày nặng tí nước. Em chào chị, em tên là Bùi Thị Mỹ Khanh. Hiện tại Mỹ Khanh đang làm công việc gì? Em đang làm chuyên viên tư vấn cho công ty luật. Nhân viên tư vấn luật. Chà căng rồi nha. Anh nói là cẩn thận nha anh Linh nha. Tôi sẽ mời chàng trai bên đây ra xem có cần tư vấn về luật hôn nhân gia đình hay không. Xin mời chàng trai của tôi xuất hiện nào. Trời ơi, ông đang chạy lòng hả? Bạn tên là gì? Em tên là Lê Minh Thông. Bạn đang làm gì? Em là giáo viên. Giáo viên. Giáo viên dạy môn gì? Em đang dạy cấp 2 dạy môn vật lý. Một thầy giáo dạy vật lý, đẹp trai, rất là lịch lãm. Bên đó không biết là như thế nào. Bên đây á hả là một cô bé rất là nhỏ nhắn, xinh xắn, có 8 mắt, quên lộn, có 4 mắt. Như vậy thôi, còn muốn nữa thì phải từ từ mà tìm hiểu đi chứ. Em nè, em có bạn trai chưa? Em thì có quen một người. Có một người một đó thôi hả? Hai bên thì cũng hơi có tình cảm với nhau. Tại sao lại không tiến tới nữa? Tại kiểu không hợp với chị. Em là kiểu nóng tính, Nóng hơi tính. bảo thủ. Với lại kiểu người ta thì tốt theo kiểu là quan tâm quá. Có nghĩa là quan tâm quá đến mình cũng cảm thấy bực bội, cảm thấy như không được tự do. Lúc đó mình cũng còn ham chơi. Lúc đó là bao lâu rồi? 1 năm trước. 1 năm trước. Thế bây giờ em nghĩ em đã chững chạc chưa? Sau khi mà mình nghĩ lại thì mình thấy là mình cũng hơi quá đáng. Thế bây giờ em đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò ngày hôm nay, em mong muốn điều gì ở chương trình? Em mong muốn là quen được một người mới để có một mối quan hệ mới. Người ta rất chân thành muốn đến với chương trình để tìm được một người bạn trai. Thì bên đó Tôi thấy bên đây khá nghiêm nghị ha. Thầy giáo mà. Bạn đã có người yêu lần nào chưa? Nói về người yêu chính thức thì chưa. Giống dạng là mình đơn phương thôi. Mấy mối tình rồi? Cũng được 2. Rồi thí dụ giờ bạn yêu bạn gái bên kia, bạn có dám nói không? Chắc có lẽ Không luôn. để nói sau. hả? Nói sao là chừng nào mới nói? Chừng nào cảm thấy là cái thời gian nào đó phù hợp mình sẽ nói. Tức là bạn rất là e dè, ngại ngùng đúng không? Dạ. Này tính phụ nữ chứ phải đàn ông. Đàn ông là mạnh mẽ là chứ yêu là yêu phải yêu quyết liệt. Vậy hèn chia ế là đúng rồi. Xin hỏi nào, yêu đơn phương vậy thú vị không? Cũng có một chút thú vị. Chẳng hạn như là nếu mà tao không yêu mình thôi. Cái gì mà có cũng được, không có thì thôi là sao trời. Người ta bên đây là người ta chân thành, ta đến với chương trình là người ta mong muốn được. Còn mà có thì cũng được, không có thì thôi ở nhà cho rồi, đến đây tìm bạn gái chi trời. Không được em, chị thấy là thấy mất điểm mà chị thấy không được rồi đó.
Bây giờ chị hỏi em nè, bây giờ em đến với chương trình thì em có đặt ra cái mục tiêu cái mẫu người đàn ông của mình là như thế nào không? Em thì thích kiểu năng động Thôi bên đây không có. Không có năng động. rồi kiểu chín chắn, Chín chắn thì Bên đây quá chín chắn. tôn trọng và hiểu mình. quá tôn trọng em. Em thích yêu thì yêu, em không yêu thì thôi. Bạn nghe bạn gái bên kia nói vậy bạn suy nghĩ gì? Em thấy Thấy căng không? cũng có một chút xíu căng thẳng. Chút xíu căng thẳng hơn. Mẫu người yêu lý tưởng của bạn là hình dạng như thế nào? Cũng đơn giản lắm, không có cầu kỳ hoa mỹ gì hết. À. Chỉ là dễ nhìn, ăn nói duyên dáng. Nãy giờ mình chưa thấy duyên dáng không? Dạ cũng có gì. Rồi sao nữa? Cao, lùn hay mập? Cao thì cũng khoảng 1m6 được rồi, không cần cao lắm. Vậy á, có 1m6 rồi ha. 1,5 m được không? Ví dụ bây giờ ta có 1m50 thì sao? 1m5 luôn. Rồi rất là yêu bạn, thậm chí 1m4 á. Thì bạn có yêu không? Chưa biết được. Ôi ông này khó quá à. Anh Linh à, Hả? Để em khai thác cái bạn trai bên đây lạ lắm. Bây giờ nè, điểm gì mà bạn không thích ở bạn gái? Nói nhiều quá. đây ta tư vấn luật ta phải nói chứ giờ sao trời. Bên kia nói hoài luôn đó. Nói sao ta hiểu. Điểm thích nhất ở bạn gái là gì? Khi mà gặp bạn bè của em á, nói chuyện hợp lý xíu. Hợp lý. Quá vô duyên rồi. Khó quá. Bạn có tính cách là chị thấy rất quấn à. Thích á thì thích người bạn gái là ít nói, nhưng mà khi mà gặp bạn bè của ảnh á thì nói chuyện sao cho có duyên một chút xíu. Gặp ảnh là không cần nói, gặp bạn ảnh thì nói. Đó. Rồi bây giờ em nói về ngoại hình đi, chị qua chị coi được hay không, mà không được nữa mình chia tay sớm bất đau khổ em ơi. Em cũng không có cái chuẩn gì đâu, nhưng mà trên 1m7 thì tốt. Hả? Thì tốt thì tốt. Em không có chuẩn gì đâu mà trên 1m7 gì tốt. Rồi tiếp. Dễ nhìn. Dễ nhìn là sao? Bây giờ em tháo Ý cặp là- mắt kiến em ra là em không nhìn thấy được là khó nhìn. Còn mang mắt kiến vô là dễ nhìn. Là kiểu không có bị thiếu bộ phận nào. Bên đây thiếu 3-4 bộ phận đó. Thôi để em qua em coi coi. Chờ Em chút qua em xíu. kiểm tra. Giờ Em tôi coi hỏi coi. bạn có thiếu bộ phận nào không? Đầy đủ. Đầy đủ. Mắt có mắt, mũi có mũi, miệng có miệng, tay chân đầy đủ. Còn cái gì để ở nhà thì tôi cũng không biết nữa. Thiếu tình yêu thôi, khiếm khuyết về tình yêu. Đây nhìn kỹ mặt cái coi, thầy giáo nghiêm khắc quá, nghiêm nghị quá. Nãy cười. giờ bóp nát cái tay rồi kìa. Ủa đem cặp đi đâu vậy? Chút xíu em đi dạo rồi. Trời ơi trời, đi coi mặt rồi còn kết hợp với công việc nữa. Coi như nếu mà tới đây coi mặt mà hẹn hò thì một chút đi chơi. Còn nếu mà không được là hồi đi dạy luôn, đỡ tốn công. Tôi thấy cái kèo không hẹn hò về đi dạy luôn là thấy là cái kèo đó là độ cao đó. Nó theo cặp đi làm rồi đó cưng. Coi như đến đây là đến là cho vui vậy thôi. Nếu mà chọn được thì tốt, không được thì đi dạy. Ha, hơi căng thẳng xíu, hãy thoải mái lên ha. Tình yêu mà cái gì nó đến nó sẽ đến. Để tôi xem trước rồi qua tôi thông báo cho. 2, 3. Chào anh. Trời em, rất là dễ thương. Tưởng đâu anh nãy giờ anh nghĩ bên kia khô khan lắm. Em ngày nào cũng tưới nước. Ngày nào tưới nước hết. Bạn thấy ổn không? Em cũng vậy. Cái gì? Bạn bên kia rất là dễ thương. Thật sự tôi tưởng luật sư khô khan nhưng dễ thương lắm. Thôi bây giờ mình cho hai bên gặp nhau đi để ra coi coi là bên nào rồi tưới nước rồi gì đó coi sao coi được không. Bắt đầu, màn kéo lên. Chúng ta sẽ có 2 phút nhìn nhau và quyết định xem có đồng ý hẹn hò hay không. Chào thầy giáo. Ủa trong gia đình bạn có mấy anh chị em? Thì em có 4. Ở gia đình mình thì có 2 anh em thôi. Dạ. Nhưng mà có hơi cãi lộn hơi nhiều. Dạ. Anh là anh cả hả? Ừ. Bạn là Tư Chi Nhi Tư Vấn Luật. Dạ đúng. Thì chắc cũng biết nhiều về luật. Thì đó là chuyên ngành của em mà. Không biết sao tư vấn. Thì mình cũng biết chút. Ví dụ như là luật hôn nhân gia đình thì mình biết là nam nữ trên 18 tuổi là đủ tuổi lý Sai rồi. không? Nữ là 18, Nữ nam là 18, phải 20. Nam 20 thì là đủ tuổi rồi. Dạ. Tiếp em. Gì cho nó lãng mạn ngọt ngào xíu coi khô quá. Nói gì đi, nói gì tình yêu đi. Mình thì cũng hơi cổ hủ xíu. Tức là mình yêu một người nào đó mình yêu rất là lâu, mình quên rất là lâu. Chính vì vậy mà cho nên cái thời gian mà mình đến hiện tại đến bây giờ mình mới quyết định là đi đến chương trình này. Còn không biết bạn sao? Em sống thiên về lý trí. Tức là trong một mối quan hệ nào đó, ví dụ như là mình thấy là ok mình với người kia không hợp mà chỉ có tiếp thì chỉ có khổ cho cả hai thôi ấy, thì mình sẽ dừng, nó không theo cảm xúc nhiều, thì đó cũng là một cái yếu điểm của em. Đúng rồi, hợp là lấy, không hợp thôi. Nghĩa là chia tay sớm bất đau khổ đó. Rồi, các bạn sẽ có 3 tiếng đếm để quyết định. Nếu các bạn đồng ý hẹn hò thì các bạn nhấn vào nút đỏ. Các bạn không đồng ý các bạn không nhấn nút. 1 2 3
Bắt đầu. Mà bạn, tôi cứ tưởng là bạn sẽ không chọn anh ấy chứ sao cuối cùng bạn lại quyết định chọn? Mình cứ đi chơi, xong mình thấy nếu mà hợp á thì mình tiếp tục mình sâu hơn. Có vẻ hơi dễ dàng, tới gặp ai cũng đi chơi xong rồi coi hợp hay không nữa. Rồi vậy thì thầy giáo, thầy khó tính lắm mà. Sao là thầy quyết định chọn bạn gái này? Nghĩ là nếu mà sau này có một người bạn cũng được, nếu mà thêm chữ bạn gái nữa thì tốt. Hy vọng rằng Trời, ghi chữ chỗ để anh vợ luôn. Thắng cô để cô Tống luôn. Dạ. Được đó Thắng. Dạ. Cơ hội đó thôi, hai đứa nói chuyện đi, tôi coi với mình coi đi. Bây giờ mình nói tạm chuyện về nhau đi. Em nói gì đi em? Anh nói chứ đi. Thời gian rảnh em thường làm cái gì? Dạ rảnh là em hay ngủ. Tại vì công việc của em nó nhiều lắm, em hay bị thiếu ngủ cho nên rảnh là em ngủ. Em có thích đi xem phim hay là đi du lịch hay là Dạ có, dạ cái nào em cũng thích hết. Anh thích là em thích à. Em tên là Võ Thị Bích Tuyền, năm nay em 28 tuổi. Em quê ở Vĩnh Long. Hiện tại em là giáo viên mầm non cũng ở Vĩnh Long luôn ạ. Rồi, xin mời bên đàn trai. Dạ, em xin chào anh Quyền Linh, chào chị Nam Thư, chào toàn thể quý vị khán giả. Xin chào bạn bên cạnh. Dạ. Em xin tự giới thiệu, em tên Thắng, họ Trần Lót Văn, tên đầy đủ 3 chữ là Trần Văn Thắng. Nhà em ở xã Quân Trung, có huyện Thống Nhất, có tận Đồng Nai. Dạ, em năm nay 28 tuổi, đang sinh sống và làm việc tại tận Đồng Nai. Đồng Nai luôn. Em có những ưu điểm gì, khuyết điểm gì hả Thắng? Dạ, em xin nói về cái phần khuyết điểm trước ạ. Dạ, em nói chuyện với con gái rất là nhét. Nấu ăn thì cũng rất là tệ, đôi khi cũng có một chút là hơi nóng tính. Dạ, còn về phần ưu điểm của em là một người cũng khá là vui vẻ, hài hước và em cũng biết một chút làm thơ ạ. Ồ, biết làm thơ hả? Dạ. Vậy giờ mình làm liền một bài thơ hay một đoạn thơ, một câu thơ nào được không? Dạ, đến với chương trình ngày hôm nay em cũng chuẩn bị sẵn một cái bài thơ để tặng cho các bạn gái bên cạnh ạ. Dạ. Xin chào em, người con gái ăn thương. Em ở đâu ăn tìm khắp phố phường, sao chẳng thấy dù chỉ là chiếc bóng, để lòng ăn mãi ngẩn ngơ vấn vương. Bắc Trung Nam ăn đều đã đi cả, từ thành thị hay nông thôn đều có, dấu chân ăn từ trong làng ngoài ngõ, tìm kiếm em sao mà khó thế kia. Nhưng em ơi, chắc trời cao đã thấu, hiểu lòng ăn mong em như thế nào, để một ngày có chương trình bạn muốn, hẹn hò em kết duyên cho đôi ta. Trái tim ăn như muốn ten chảy ra, suốt cả ngày ăn đờn ca nhảy múa, đến khuya về ăn thức trắng làm thơ, để hôm nay mọi chuyện không phải mơ. Nói thật lòng ăn chẳng mong điều chi, có em rồi ăn không mong ước gì. Thật đơn giản tay trong tay dạo phố, chỉ thế thôi người con gái ăn thương. Hay Rồi, bây giờ mời Tuyền nói về điểm mạnh điểm yếu của bản thân mình nè. Dạ, điểm mạnh của em thì em không có cao lắm, nhưng mà cũng không có xấu lắm, mà cũng không biết sao ế tới giờ luôn chị. Điểm mạnh gì kỳ vậy hả? Dạ, là không có xấu lắm, điểm mạnh là không có xấu lắm. Không xấu lắm, không Dạ. cao lắm mà không biết sao ế từ bây giờ. Còn điểm yếu? Dạ, điểm yếu của em là tính em hơi còn con nít đó, họ không có biết lo, vô tư lắm, cho nên là nhiều khi cái điểm yếu đó cũng là cái điểm mạnh của mình đó. Ủa sao vậy? Dạ, Không biết lo là điểm mạnh hả? dạ không, tại vì không biết lo, nó vô tư, nó còn con nít đó, cho nên nhiều người nhìn em á, người ta nói em trẻ hơn tuổi. Em 28 chứ người ta nhìn em, người ta tưởng em 27 à. Trẻ ghê, trẻ hơn 1 tuổi. Dạ, trẻ. Tao tưởng gần dữ ta. Chứ nếu mà anh nhìn em tả bây giờ nhìn em chắc anh tưởng đâu 21 á. Sao vậy anh? Thí dụ vậy con nít quá nhìn tưởng đâu 21. Đó là điểm mạnh, điểm yếu. Mà sao điểm mạnh, điểm yếu của em nó cũng không rõ ràng ha Tuyền ha? Dạ em chưa có nói xong, cái anh Linh hỏi điểm yếu của em nên em nói điểm yếu luôn, chứ điểm mạnh em còn nhiều lắm. À vậy thôi bây giờ mình kể điểm mạnh nè. Dạ, điểm mạnh của em. Dạ, tính của em thì rất là vui. Em có thể làm dâu được nè, làm vợ được, làm mẹ cũng được. Cái đó ai cũng làm được. Dạ vậy là hả con chị? gái. Cái đó anh còn làm được, đừng nói chị em. Cái đó là con gái ai cũng làm được. Còn gì khác không? Dạ hết rồi anh. Hết rồi đó hả? Dạ. Cô bên kia lạ lắm nha. Bây giờ cô nghe nói thấy cô nó vui lắm rồi đó. Bây giờ mình đi vào đường tình cái đi. Từ trước tới giờ nếu mà cái mối tình chính thức song phương ấy thì em là chưa có một mối tình chính thức song phương nào. Chưa có luôn? Dạ vâng ạ. Có đơn phương? Dạ chỉ có đơn phương thôi ạ. Vì do mình nhét quá mà mình không có dám thổ lộ cho người ta biết. Mình đơn phương vậy mấy năm? Dạ từ cấp 3 cho tới lên học cao đẳng luôn ạ. Lâu vậy đó hả? Dạ. Giờ cuối cùng người đó đâu rồi? Dạ người đó đã đi qua nước ngoài rồi. Trời ơi. Đàn trai nhút nhát vậy đó, đàn gái thấy làm sao?
Dạ em cũng nhát giống ảnh vậy đó. Do Tuyền, vậy bây giờ mình nói về tình yêu lúc trước của mình. Tình yêu của em thì sương sương cũng 7-8 mối chị, nhưng mà sâu đậm thì chỉ có 2 mối thôi. Dạ. Sương sương đó chị. Tình yêu của sương là dạ. sao? Sương là gặp mặt, đi chơi, uống cà phê. Dạ đúng rồi, đó là như là làm quen rồi nói chuyện rồi cảm thấy không hợp thì mình không tìm hiểu nữa vậy đó chị. Chào em gái. Dạ em chào anh. Sương là mình có nắm tay không? Dạ chưa, chỉ có đi uống nước rồi nhắn tin thôi. Nhắn tin có đậm đậm không? Dạ không, cũng kiểu như là em ăn cơm chưa? Dạ em ăn rồi, anh ăn cơm chưa? Vậy đó. À vậy đó hả? Vậy là sương đó. Sương tức anh. Rồi đó là sương. Còn mình cái mối tình mà nó sao thì sao em? Dạ nó sâu thì cách đây cũng 1 năm mấy rồi. Anh đó thì nói chung là cũng thương lắm, nhưng mà tại vì công việc làm ăn của ảnh không được suôn sẻ đó, rồi anh cảm thấy không có lo được cho em, cho nên là anh kêu em lấy chồng đi, đừng có đợi ảnh nữa. Ví dụ một ngày mà ảnh kinh tế ảnh khá giả, anh quay lại nói bây giờ anh có thể lo cho em rồi thì sao? Dạ lúc đó em có chồng rồi chị, lúc đó là em như với anh ấy nhá anh tắt. Trả lời hay đó. Chứ trả lời em suy nghĩ lại chắc thiệt luôn á, tôi giận bà luôn á. Rồi vậy thì mẫu người đàn ông lý tưởng mà em mong muốn là gì? Dạ hồi xưa, hồi còn trẻ đó, em thích một người đẹp trai nè, học giỏi, con nhà giàu. Nhưng mà làm như càng lớn tuổi nó cũng dễ hơn. Em chỉ cần cao hơn em, không hút thuốc nè, không để móng tay dài nè, đừng đeo mắt kiếng, em không thích đeo mắt kiếng. Anh vẫn đeo mắt kiếng anh? Không biết tối về có đeo không chứ giờ không thấy đeo. Ủa mà sao không thích móng tay dài là sao em? Tại vì nhìn nó không có được men đó chị. Con đàn ông mà để móng tay dài là em dị ứng ghê lắm. Em không kỳ á, móng tay mắc mới gì đủ mấy người ta đàn đó. Đúng hay rồi, ta làm cái nghề gì mà khưởi môi móc á, ta để móng tay thì không lẽ người ta không men. Nhưng mà em không thích, anh không thích vậy. Không thích đúng không? Dạ không thích. Rồi móng chân dài được không? Em không thích cái đó. Không thích luôn, nói chung không thích cái gì dài đúng không? Không thích móng tay dạ không, dài. có cái dài em cũng thích anh. Có cái dài em thích hả? Dạ. Rồi tùy em. Dạ. Nãy giờ những cái yêu cầu bên đàn gái đưa ra em thấy đáp ứng được không? Dạ chắc cũng khoảng được từ 70 đến 80% anh. 70-80% hả? Thiệt không? Vậy cũng ổn rồi đó. Để em qua em coi coi. Thằng trai ta ngon rồi nha. Thằng trai là nhìn cũng hot boy lắm á. Chào chị. Chào Thắng. Dạ. Xài bàn tay, đếm ngón tay cho chị coi nè. Trời. Không có dài. Không dài. Em thích mẫu hình lý tưởng thế nào? Dạ em mong tìm được một người con gái là có một chút gì đó là mang đậm truyền thống của Việt Nam mình pha lẫn với lại có một chút hiện đại. Và đặc biệt nếu mà Tấn Cát thì có thể là biết quan tâm, chia sẻ và lắng nghe với mọi người. Yeah. Còn về ngoại hình thì sao? Dạ về ngoại hình là dễ thương. Trời ơi. Dễ thương xinh đi. Dễ thương, bao dễ thương luôn. Dạ chị là bên này bao dễ thương. Dễ thương lắm. Rồi còn điều gì em không thích nhất ở dạ em không thích một người con gái là đôi khi là cũng nhiều chuyện quá và hay so mói người khác. Nhiều chuyện, bà Tám đúng không? Đợi xíu. Tuyền. Dạ. Mình có nhiều chuyện bà Tám rồi vậy không? Dạ không, em không có nhiều chuyện chị. Dạ em được cái đó, không có nhiều chuyện. Có gì là em đăng Facebook mà, có gì là em đăng Facebook mà. Trời ơi. Bé nhẹ nhàng, dễ thương, duyên dáng. Em không nhiều chuyện. Chuyện gì em đăng Facebook thôi, có gì đâu. Trời ơi, vậy cho còn hơn bà Tám với bà Chín rồi. Thì bây giờ nếu mà tiến tới á, thì bây giờ là em muốn là bên nhà gái xuống Thống Nhất Đồng Nai, về miền Đông hay là em về miền Tây? Miễn làm sao mà để cho cả hai có thể là phù hợp với nhau đó là được. Yeah. Nếu mà bạn gái mà có thể về Đồng Nai được thì quá tốt. Để chị hỏi, em muốn ảnh về miền Tây với em hay là em chuyển lên miền Đông sinh sống? Dạ thì mẹ em chuẩn bị sẵn vali rồi chị, chỉ cần ký tên là trên đường đó. Trời ơi. Là tiện á, đợi đó đúng không? Đợi ký tên thôi đó. Về Đồng Nai kiếm chỗ sẵn đi, tôi thấy có vali rồi đó. Rồi bây giờ mình sẽ gặp gỡ người thân ha. Hôm nay em đi với ai hả Tuyền? Dạ em đi với mẹ, với dì, với chị làm chung với em. Chào mẹ của Tuyền. Dạ. Chào MC Huyền Linh với Anh Thư. Dạ. Tôi là mẹ của Bích Tiền. Mẹ ơi, mẹ dọn sẵn hành lý cho Tiền rồi hả mẹ? nó trời nó tiếu vậy chơi. Mẹ thấy thấy cậu trai bên đây dốc dáng thì cao ráo, sáng sẻo, đẹp trai. Mà cũng có công ăn chuyện làm ổn định. Tôi thì muốn cho hai đứa nó tìm hiểu với nhau và có thể là tiến tới hôn nhân. Dạ, cảm ơn mẹ của Tuyền. Mời đàn trai.
Hôm nay em đi với ai? Hôm nay em đi với lại ba của em với lại một người bạn thân của em. À, ba của Thắng. Dạ, chào ba của Thắng ạ. Ở trên xin gửi lời chào anh Quyền Linh, chị Nam Thư, cùng toàn thể các quý vị trong trường quay hôm nay. Thì xin nói về Thắng một chút. Thì nói thật sự là Thắng là con trai một trong gia đình, nên là cháu là rất là tính rất là nhát gái. Này 28 mà cũng chưa có bạn gái. Sợ vậy. Nói về bạn gái bên này thì bố nhận xét thì thấy cô gái bên này rất là duyên dáng, chịu hiền và dễ thương. Thì là bố ok đấy. Bố ok rồi ha. Bây giờ thôi tại vì đàn trai nói một vài câu với bên đàn gái đi chú. Chị hôm nay được lên chương trình thì hôm nay cũng là cái duyên của hai cháu. Thì nếu hai cháu mà đến được với nhau thì chúng ta tổ chức cái là hôn nhân cho các cháu. Dạ thì tôi cũng đồng ý cho hai cháu tìm hiểu với nhau rồi có thể tiến tới hôn nhân. Hai ông bà xui tương lai bắt tay cái đi. Rồi, hay quá. Dạ, cảm ơn gia đình hai bên. Với sự góp ý của hai bên rồi, bây giờ vấn đề còn lại của hai em thôi nha. Cho mở rào đi Nam Thư. Và bây giờ mở rào. Bắt đầu đi Thắng. Chào em, hôm nay lần đầu tiên em gặp em và xin tặng em bó hoa này. Hy vọng là em sẽ mãi luôn vui vẻ, tươi trẻ như cái bó hoa như ngày hôm nay. Anh, em cũng có quà tặng anh. Em làm cái khung hình này là chỗ để ảnh vợ. Nhưng mà cái khung hình á, em biết anh chưa có vợ nên em để đại cái hình của em vô á. Rồi nếu mà anh có thích á, thì anh để luôn cũng được, không sao hết trơn á. Em cảm ơn em. Dạ. Trời ơi thiệt dễ thương. Tôi chịu qua đàn gái ghê luôn á nha. Duyên dáng dễ sợ luôn. Trời, ghi chữ chỗ để ảnh vợ luôn. Thắng cô để cô Tống luôn. Dạ. Được đó Thắng. Dạ. Cơ hội đó thôi, hai đứa nói chuyện đi, tôi coi cái hình coi. Bây giờ mình nói cảm nhận về nhau đi. Em nói gì đi em? Anh nói trước đi. Thời gian rảnh em thường làm cái gì? Dạ rảnh là em hay ngủ. Tại vì công việc của em nó nhiều lắm, em hay bị thiếu ngủ cho nên rảnh là em ngủ. Em có thích đi xem phim hay là đi du lịch hay là Dạ có. Dạ cái nào em cũng thích hết. Anh thích là em thích à. thích đi ăn chè không em? Dạ anh. Đúng rồi. Dạ ít lắm, em thích ăn uống trà sữa. Uống trà sữa. Ngồi mình đi ha. Trà sữa ở mấy cái món gì được. Ok em, hôm nay cái này anh không thể biến mùa đông thành mùa hè, nhưng anh có thể dẫn em đi ăn chè suốt 4 mùa trong năm. Rồi còn Tuyền, em có bài hát gì để tặng không? Dạ có. Em hát thì cũng được chứ không có hay cho nên anh chịu khó nghe. Rồi. Dạ em xin hát bài Ai da ai da. Đứng lên Tuyền, đứng lên, hát cho dễ thương. Một ngày thật vui xôn xao, một chuyện tình đây đây sao, thật xa được bao nhiêu lâu ngày anh và em quen biết nhau, và bây giờ nghe trong tai một câu người yêu khẽ nói. Nói đi anh. Nói liền Thắng, trời ơi, anh yêu em. I love you, I love you. Đó. Ok. Ai da ai da, nhưng em đâu biết con tim làm sao qua bất ngờ. Ai da đến đó chỉ đến sau này cuộc đời hạnh phúc sẽ đến thôi. Dạ em xin hát ạ. Cảm ơn em. Em hát hay này. Cô dâu duyên dáng gì đâu. Duyên dễ sợ luôn á, thiệt. Cưới về là ngồi cười cả ngày. Sáng tới chiều luôn á. Dạ. Bây giờ nha, hai bạn chúng ta nhìn nhau, nói một câu thực sự từ tận đáy lòng của mình về nhau, và sau đó chúng ta sẽ tiến hành bấm nút. Dạ, anh có muốn nói với em một câu này. Trên bầu trời có 1000 vì sao sáng, nhưng chỉ có duy nhất một vầng trăng. Và anh hy vọng rằng em sẽ mãi là vầng trăng duy nhất trong lòng anh. Dạ. Trời ơi, cái cặp này ta nói thính nó bay. Thính ở đâu mà bay lung tung là bay lung tung. Tiền, là câu duyên dáng à? Bấm đi chị, khỏi nói chị, bấm. Bấm luôn hả? Dạ bấm. Cặp này thôi khỏi tự nó làm gì làm đi Thư ơi. Em đếm 2, 3 là hai mình bấm nha. Ok luôn. 1, 2, 3. Yeah. Trời ơi. Rất là Nắm tay luôn. dễ thương hết. Làm như là trời sinh ra tụi nó để yêu nhau vậy mà. Thôi hai đứa nắm tay nhau đi.
Vén tay rồi. Hôn nụ hôn đầu tiên đi ha. Trước khi mà xin phép bác cho con được hôn em thì con cũng có muốn vài lời với em, là nói với em là ăn không phải xuân rượu nhưng cũng biết làm thơ, mượn gió xin gửi nhờ, nụ hôn dành tặng em. Trời đất Con ơi. xin phép bác cho con hôn em. Anh Linh ơi, Ngày mai dọn cơm anh ơi. Đúng Anh rồi. không phải nấu cơm mà người nấu cơm là em. Anh chỉ biết ăn cơm rồi em dọn. tức là trước khi làm gì cũng đọc một bài thơ. Làm cái gì cũng đọc thơ hết trơn. Hai đứa là gọi là trai tài gái sắc, dễ thương lắm. Chút gì đó sống về nội tâm một tí xíu. Xung quanh bạn ấy phải có những cái vệ tinh ở xung quanh, có nghĩa là bạn ấy sống để mọi người yêu mến và hòa nhập với cuộc sống, hòa nhập với xã hội. Em tên là Hồ Trung Hiếu, em 25 tuổi. Hiện tại em đang công tác tại Long Thành, Đồng Nai. Em đang làm một nhân viên kỹ thuật cho một công ty linh kiện, sản xuất linh kiện ô tô. Dạ, em xin chào chú Quyền Linh, chị Nam Thư và quý vị khán giả. Em tên là Cao Thị Thanh Tâm, em năm nay 24 tuổi ạ. Dạ, em đang làm công việc là chuyên viên tư vấn của trung tâm ngoại ngữ và em cũng là giáo viên ở đó luôn ạ. Ồ, vậy thì em dạy ngôn ngữ ở nước nào? Trung tâm của em thì có dạy tiếng Anh, tiếng Hoa, tiếng Hàn, nhưng mà em thì em dạy tiếng Việt. Hả? Chà, nó liên quan dữ nè. Tại vì dạy tiếng Việt cho người nước ngoài. Dạy tiếng Việt cho người nước ngoài. Vậy Ủa, thì nhưng mà dạy ở đâu vậy Tâm? Dạ, em đang dạy ở chi nhánh ở Bình Dương ạ. Như vậy có thể hợp lý ha. Bên đây Hiếu, bên kia Tâm. Hiếu Tâm, cái tên cũng rất là dễ thương, cái hậu cũng rất là tốt ha. Có Hiếu, có Tâm là được rồi. Ưu điểm và khuyết điểm của bản thân em là gì? Khá là nhanh nhẹn, vui vẻ, biết văn nghệ một chút ạ. Hát liền tại chỗ, lấy không khí liền nè. I remember tears streaming down your face when I say I'll never let you go. When all those others almost killed in light, I remember you said don't leave me here alone, but all that's still been gone past tonight. Rồi, Taylor Swift hả em? Đúng không? Bài này của Taylor Swift đúng không? Bạn trai đối đáp liền. Ngày không em, không lung linh ánh nắng trên con đường, dòng người lướt qua, riêng anh ngẩn ngơ miên man. Và em hơi có biết tim anh vẫn vương bóng hình đợi mong. Hai bạn có giọng hát cũng khá tốt ha. Có thể đôi song ca hoàn hảo trong đám cưới của hai bạn cũng được. Đó, nãy giờ là Tâm mới nói về ưu điểm thôi nha. Còn khuyết điểm sao? Dạ, em có nhiều khuyết điểm lắm ạ. Khi mà em làm việc thì em rất là nghiêm túc, nhưng mà ngoài cái lúc làm việc á là em giống như kiểu là cứ lơ thơ á. Kiểu là ví dụ em đang rửa chén hay em đang nấu ăn, tự nhiên em lại quay lại em hát, xong rồi vô tình em làm bể đồ. Hát ca bồng bềnh rồi bể đồ rồi, hoặc là khét đồ ăn rồi hả? Dạ. Nhưng mà toàn bể đồ của trung tâm thôi, không bể đồ của em. Em biết lơ thơ đúng chỗ lắm. Anh ơi, Ơi, anh có thích ngoại ngữ không anh? anh cũng thích nếu mà em dạy cho anh. Ok, giờ em dạy cho anh một câu tiếng Thái. Anh nói theo em nhé. Mình chào hỏi nhau trước nha anh. Sawadika. Samanika.ผมรักคุณค่ะ. Cái gì? Cái từ gì lạ vậy? Anh lên đọc coi, giúp em nó Anh kìa. đọc lớn lên nghe có từ gì Lần lạ. thứ hai anh. Mình phát âm chữ phở anh. Phổng. Hả? Phổng. Phổng. Đánh phỏm hả? Cũng được ạ, cũng được ạ. Phỏm. Phỏm. Rắc. Phổng rắc khùn. Phỏng rắc khùn. Là Phỏng gì? rắc khùn là gì em? Để anh đã nói trước ạ. Phỏng rắc. Nói đi cưng. Thỏng rắc khốn. Rồi. Nghĩa là gì? Như là I love you trong tiếng Anh đấy ạ. Là anh yêu em hả? Rồi nè, nghe anh đếm nè. Nừng xoảng xảm, xì ha hột, dẹt bẹt, cáu xịp. Đúng không? Cái đó qua tiếng Hoa rồi. Không, tiếng Thái đó. Tiếng Thái á. Tiếng Thái là nghĩa là đúng gì không em? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trời ơi, ghê vậy anh Linh. Trời ơi, mọi người ơi, anh Linh đếm được từ 1 tới 10 bằng tiếng Thái luôn. Sawadika, Sawadika. Ủa đây đi kiếm tình yêu đi học tiếng Thái. Ai lộn, quên lạc đề rồi. Trời Quay trở lại. Rồi. Bên này có khuyết điểm ưu điểm gì nói luôn. Em làm một công việc gì thì hay tận tâm cho công việc và có một cái gọi là trách nhiệm trong đó. Đó, khác với bên kia. Tốt. Dạ.
Rồi còn về khuyết điểm của em thì cũng hơi bị nhiều á. Ví dụ khi ngủ thì người ta sẽ ngậm miệng lại và ngủ, còn khi ngủ em giống như là em có một cái tiếng ngáy nó hơi to một chút xíu. Mẹ mới nói là câu sao mày ngủ mày không ngậm lại cái mỏ mày đi mà mày lại hả ra chi vậy? Biết đâu mà ruồi nó lọt cái đó rồi mày nuốt luôn hả? Nuốt gì ban đêm ngủ làm gì có ruồi. Nhiều khi nó ngái miệng bự quá có con chuột nó chui vô thôi chứ. Làm gì có con ruồi vậy đó. Như cái thế nó cũng không có gì phải quá đáng lắm ha. Đàn gái, dạ. Em đã trải qua mấy mối tình rồi? Nói hơi ngại. Em chưa có hẹn hò ai ạ. Chưa luôn? Chưa yêu lần nào. Biết ra làm sao thì đó. Biết chăng tình yêu như thế thế nào. nào. Dạ. Nhưng mà lý do tại sao em đăng ký tham gia chương trình? Dạ tại vì là em thấy là có một chị là chị ấy mới kết hôn xong, em thấy chị ấy là vui vẻ và yêu đời. Thế là em cũng nghĩ là chắc là nó cũng có cái gì đó hay. Có tình yêu người ta sẽ vui vẻ, có hạnh phúc ta sẽ yêu đời hơn. Nếu mà mình không có tình yêu, không có hạnh phúc á, con người trở nên nó khô cằn lắm em không? Tình yêu nó là cái gì nó dữ dội lắm mà. Hãy thử hôn nhau một lần đi rồi sẽ biết trời đất quay cuồng, vũ trụ sụp đổ. Cảm giác được chưa? Chưa ạ. Chưa đúng không? Một chút xíu nữa mà bấm nút thì hôn nhau để thấy vũ trụ này nó xoay như thế nào. Rồi vậy thì còn đường tình duyên bên nhà trai thì sao ta? Tình duyên sao kể cho bà đàn gái nghe đi em. Sâu đậm nhất cũng là mối tình đầu của em, gần 4 năm ạ. Ồ, nhưng mà tại sao chia tay? Dạ, sau khi rồi em tốt nghiệp ra trường thì em đi bộ đội. Em nhớ đó là em đi tháng 3 cho tới tháng 11. Thì cuối tuần em và em mượn điện thoại của chị Quy. Em nhắn tin với lại người yêu của em. Thì tin nhắn trả lại làm em cũng hơi bị ngạc nhiên. Anh ơi, giờ em hết thương anh rồi, giờ phải làm sao? Thì lúc đó tự nhiên trong người mình nó buồn rũ rượi luôn. Tối anh em ngủ hết. Bắt đầu em đang nằm, cái nước mắt hai bên nó trào ra. Em kêu cái gì mà ngộ đời dữ vậy Hiếu. Từ xưa tới giờ mày đâu có vậy đâu. Nhưng mà thật sự là lúc đó mình cảm giác nó rất là đau. Đau lòng. Một lần chúng ta thất tình chúng ta mới thấy được cái đỉnh cao của sự đau khổ thế nào. Hãy thất tình một lần để cảm giác tình yêu nó sẽ đẹp như thế nào. Trời, anh xúi gì dại vậy anh Linh? Không thật mà. Qua đó thì chúng ta gọi là mạnh mẽ hơn trong tình yêu đúng không? Thôi bây giờ mình khép lại cái câu chuyện quá khứ đi. Một tương lai thật sự tốt đẹp sẽ mở ra. Tâm, bây giờ là em mong muốn tìm một cái người yêu lý tưởng cho mình là như thế nào? Em nghĩ là cái sự hấp dẫn nhất ở người con trai á, là người đó có chính kiến á, phải thực sự kiên nhẫn nữa. Đó là về điều mà em lý tưởng. Dạ. Sao bà chưa yêu ai mà lý tưởng ít quá vậy? Thực ra em có lãng mạn nhưng mà em nghĩ là nếu mà mình cứ nghĩ lãng mạn quá thì mình không có bao giờ tìm được cái người mà thực sự là ngoài đời nó có đâu. Em xem phim cũng nhiều, nghe nhạc cũng nhiều nhưng mà em biết là cái lãng mạn đó nó chỉ là nghệ thuật thôi. Hiếu ơi, vậy cái hình mẫu lý tưởng bạn gái của em là gì? Có một chút gì đó sống về nội tâm một tí xíu. Xung quanh bạn ấy phải có những cái vệ tinh ở xung quanh. Có nghĩa là bạn ấy sống để mọi người yêu mến và hòa nhập với cuộc sống, hòa nhập với xã hội. Nhưng nếu xung quanh bạn ấy nhiều vệ tinh quá em có ghen không? Đúng rồi. Dạ, nếu mà như vậy thì mình phải tự hào về bạn gái mình. Tại bạn gái mình dễ thương, bạn gái mình có nhiều tính tốt thì mới được nhiều người quan tâm. Nhưng em có đủ bản lĩnh để em thi đấu với nhiều vệ tinh không? Dạ, em không có biệt tài hay gì hết nhưng em sẽ lấy sự chân thật của em ra. Rồi, tốt. Hôm nay Tâm, em đi đến đây với ai? Dạ, em có đi với một bạn đồng nghiệp của em và một bạn thân của em nữa. Chào bạn đồng nghiệp, chào bạn thân của Tâm. Con chào chú Quyền Linh và cô Nam Thư ạ. Chào anh ạ. Dạ, nãy giờ thì em thấy anh nói chuyện rất là chân thành. Và em và chị đồng nghiệp cũng là những vệ tinh xung quanh chị Tâm đây ạ. Chị Tâm thì sống rất là nội tâm ạ. Em muốn nếu mà sau này anh chị có thành đôi thì quan tâm nhiều hơn. Em chuyển lời cho chị. Thì em cũng là bạn thân của bạn Tâm. Thì em cảm thấy là nói về tính cách thì hai người cũng khá là hợp nhau. Đến được với nhau thì em cũng rất là mừng. Sau 24 năm thì bạn ấy cũng đã được biết được tình yêu là gì. Em cảm ơn ạ. Rồi. Cảm ơn hai bạn. Hiếu đi với ai Hiếu? Dạ, em đi với gia đình gồm cậu và Dượng và bạn đồng nghiệp và em trai. Rồi, mời đại diện gia đình bằng đàn trai.
Kính thưa chương trình, chào MC Quyền Linh, MC Nam Thư và tất cả các khán giả trong trường quay. Tôi xin có đôi lời là Hiếu ơi, cậu cũng thấy bạn Tâm cũng được đấy. Mỗi người đều có cái ưu cái khuyết, nhưng mà cậu hy vọng hai cháu sẽ cho nhau cơ hội và tiến xa hơn nữa. Rồi, cảm ơn. Cảm ơn cậu. Bé Tâm ơi, bây giờ ở dưới á, là có cậu nè, chắc đây là Dượng nè, bên này là bạn thân và em trai. Bây giờ em nhìn đi, em đoán ai là em trai của Hiếu bên kia? Em nghĩ là bạn bên này. Là ở ngoài cùng đúng không? Dạ. Em có phải là em trai của Hiếu không? Dạ, em là em trai của anh Hiếu. Đó, thấy chưa, em trai đẹp trai như cực phẩm không? Nào, mở nào. Bắt đầu đi Hiếu. Mình chào bạn gái. Dạ. Bước tới đi. Tới chương trình thì mình có một cái món quà muốn gửi tặng bạn. Mỗi cái món quà thì nó có một cái ý nghĩa riêng. Mình tặng bạn con gấu Dạ, trước. em cảm ơn anh. Vậy con gấu là ý nghĩa gì em? Ý nghĩa là từ nay nữa là bạn ấy sẽ không còn cô độc nữa. Rồi còn trong hộp quà là cái gì vậy? Một lần em đi chơi ở Đà Lạt thì em mới nghĩ ra nếu mình có bạn gái thì mình phải biết bạn gái thích gì và cần gì. Và Đà Lạt thì là một cái chốn gọi là lạnh lẽo mà cần một cái hơi ấm, mà cần một sự che chở, thì em có gửi đến bạn một cái nón len. Dạ. Đội lên đi. Đội luôn. Và cái khăn choàng cổ để giữ ấm. Dạ, cảm ơn ạ. Trời ơi, dễ thương quá. Rồi còn em tặng gì cho Hiếu, nói luôn đi cưng. Dạ, em có muốn tặng cho anh một cuốn sách ạ. Em rất quan tâm tới người khác nhưng mà em không có biết cách mà nói sao cho người ta hiểu. Cho nên là em muốn mua cái cuốn sách này, nó rất là tốt cho sức khỏe. Ở đó có rất là nhiều cái hay, cái mà em muốn nói. Nhưng mà nhiều khi nếu như mà em nói em cằn nhằn thì em sợ là anh không vui. Thì lúc em sẽ nói là anh mở trang 35 ra xem đi. Thì thế là được. Rồi, hai bạn mình về chỗ nha. Phụ nữ như vậy thì thông minh đấy. Không cần nói, anh mở trang 35, 39, 21 gì đó, thí dụ vậy. Rất là hay. Rồi, bây Bắt giờ đầu trò chuyện đi các bạn. Cho anh hỏi là khi mà em yêu thương một ai đó thì cái quan điểm trong tình yêu em là cái gì? Cái gì quan trọng nhất? Em muốn dành những cái ưu điểm của em để cho cái người mà em thực sự là em yêu thương ạ. Đối với công việc thì em là một người anh nghĩ là cực kỳ có trách nhiệm về trong cái chuyện mà gọi là xây dựng được cái hạnh phúc, xây dựng được một cái gọi gì đó là trong tình yêu của mình, thì cái trách nhiệm đó em có đặt vô không? Dạ, dĩ nhiên là có ạ. Em muốn hỏi anh là nếu như mà bây giờ mà thực sự là mình có tới với nhau á, thì anh có đảm bảo được là những cái người trước á, họ không có ảnh hưởng gì tới cái chuyện hiện tại của mình? Đối với anh thì cái kỷ niệm và cái hồi ức nó chỉ là những thứ đi qua, rồi nó mang lại cho mình những cái ấn tượng đẹp và coi như là một kỷ niệm đẹp trong cuộc sống của mình sau này thôi. Còn mình sẽ lấy những cái vấp ngã, những cái va đập ở xã hội, va đập trong tình cảm đó, rồi mình cân bằng lại cái bản thân mình, rồi sau này mình lấy cái khuyết của mình đó mình bù lại cho cái khoảng sau của mình nữa. Anh quan niệm như thế nào về chuyện kinh tế ạ? Anh nghĩ là người phụ nữ là người sẽ quán xuyến tốt nhất về chuyện tiền bạc và tiền nong sau này. Tại vì cánh đàn ông nếu mà họ có nhiều tiền, đôi khi họ sẽ tiêu một cách nào đó phung phí. Tại người ta thường nói là đàn ông xây nhà, người phụ nữ thì giữ cái hơi ấm của cái ngôi nhà đó. Nên anh sẽ để tài chính do em quyết định. Cái đó em thấy là cũng tốt ạ. Nhưng mà em thêm một tí nữa thôi. Tức là nếu như mà mình cái chuyện tài chính á, anh nói là đàn ông người ta có thể là tìm cái cách nào đó để phung phí tiền, thì em hy vọng là anh đừng có tìm cái cách nào đó. Đừng có tìm cách. Với lại là em cũng muốn anh có trách nhiệm với cái tiền bạc mà anh kiếm ra. Thì khi mà anh làm cái gì anh hãy nghĩ là nếu như anh chưa có vợ thì đó vẫn là tiền của anh. Đừng có nên phung phí. Em là một người rất tiết kiệm và em cũng nghĩ là em không có quản nhiều quá đâu, em không có quản việc tài chính quá nhiều đâu. Em nghĩ đó là trách nhiệm của đôi bên. Ban đầu hai đứa nhìn nhau thì em cảm nhận như thế nào về anh? Dạ em có cảm nhận là thật sự anh là một người trông rất là gọi là tuấn tú, nên là em cũng có phần lo sợ ạ.
Em lo sợ điều gì? Em thì lo sợ vậy thôi. Em đôi khi em sẵn sàng em giấu cái cảm xúc của mình và em chịu đựng nó một mình, đúng không? Dạ. Thì anh nghĩ á, là sau cái cuộc trò chuyện này nè, anh sẽ là người luôn lắng nghe và chia sẻ cho em cuộc sống ở sau này. Rồi mình sẵn sàng cho nhau cơ hội. Biết đâu được ngày mai ngày kia nữa, một thời gian sắp tới thì mình sẽ thành một đôi. Dạ. Rồi, hết thời gian. Chúng ta để tay vào nút bấm. Phải rung động thật sự thì hãy bấm và có trách nhiệm với nút bấm đó. Chuẩn bị 3 2 và 1. hết thời Hết gian. thời gian. Chúc mừng hai bạn. Chúc mừng. Đây quà của em. Nắm tay nhau nào. Hôm nay Hiếu đã bấm nút rồi thì Hiếu phải có trách nhiệm với cái bấm nút đó. Và Hiếu sẽ thực hiện những lời mà Hiếu nói. Hiếu không dám hứa chắc được trước một điều gì, nhưng Hiếu sẽ mang đủ bản lĩnh đàn ông ra để che chở. Hay quá. Dạ em muốn nói là em rất là cảm ơn hôm nay cô chú đã đến cùng với lại anh Hiếu ạ. Và em cũng cảm thấy là rất là cảm thấy là anh Hiếu như thế này thì chắc là phụ huynh của anh thì cũng rất là tuyệt vời ạ. Em chỉ biết cảm ơn thế thôi ạ. Chuyện đó nó ảnh hưởng như thế nào tới cuộc sống của em, những chuyện mà được dự đoán trước do bà bói thì nó ảnh hưởng sao? Thật ra là không có ảnh hưởng, kiểu như em đi coi là do là mẹ em bốc về, có nghĩa là mẹ em kêu thầy bói lại tận nhà coi luôn, là em đã vào cái thế bí rồi, chứ thật ra em không tin. Em không tin, nhưng mà lúc đó bà bói đó em còn nhớ bà kêu em cái người mà sẽ đi với em tới cuối cuộc đời đó là tuổi gì không? Dạ 5 tuổi, Tý, Thân, Mùi, Ngọ với Thìn. Mà anh không nằm trong 5 tuổi đó. Như vậy thì em thấy sao? Bởi vì em nói em không tin, nhưng anh hỏi thì để biết là em còn nhớ không? Bởi vì ví dụ như cái dạ không tin anh sẽ không nhớ, nhưng em vẫn nhớ tới 5 cái. Không, tại vì trí nhớ của em tốt. Trí nhớ em tốt. Thì nếu mà anh không nằm trong 5 tuổi đó thì em thấy sao? Thật ra thì kiểu như khi mà em yêu ai rồi á là em sẽ gạt hết tất cả tiêu chuẩn của em, hoặc là những cái mà như anh nói, kiểu như cái chuyện mà hiếu thảo mà có nghe lời ba mẹ hay không á, thì kiểu như em cũng sẽ không để ý cái chuyện là ba mẹ em có chịu hay không. Nhưng mà thật ra là bây giờ thì khi mà em mang ai về ba mẹ em rất là mừng, chứ không có chuyện là sẽ phản đối bất kỳ ai. không còn phải nói gì nữa nè. Thì cũng gần giống nhà anh rồi đó. Rồi thôi mình vào chuyện quan điểm về hôn nhân gia đình đi các bạn. Chúng ta đang tìm hiểu về tình yêu đó nha. Dạ. Thì thật ra thì nhìn nhau một thời gian ngắn chút xíu thì anh có thể nói em rất là thông minh. Dạ, nhưng mà thật sự thì em nghĩ nha, bởi vì anh thấy dạo này có một cái trào lưu á, có cái trào lưu nhỏ nhỏ thôi, thì phụ nữ không nên thông minh quá. Phụ nữ thì cứ ngu ngơ đi để cho đàn ông lo cho mình. Thì với em nha, anh hỏi đó một cái quan điểm cũng quan trọng đối với cái sự lựa chọn của anh đó, thì em thấy cái quan điểm đó như thế nào? Thật ra kiểu như nói chung là em người ngoài nhìn vào thì cái kiểu như là sẽ không nghĩ là em thua đàn ông, nhưng mà em tự nhận xét là em cũng sẽ thua mọi người. Nói chung là cũng có những người tài giỏi hơn em, với lại là mục tiêu kiểu như là kiếm chồng của em á là phải hơn em một cái đầu. Có nghĩa là em cũng phải là dựa vào họ. Giờ em nói gì? Giới thiệu về mình. Dạ. Lên đây tự nhiên sao hồi hộp có chữ bài đó trơn rồi. Đầu tiên là em chào anh Quyền Linh. Chào em. Dạ chào mọi người đang ngồi ở dưới. Em tên là Hoàng Thiên Minh Trị, 33 tuổi. Minh Trị. Dạ đúng rồi. Tên giống tên Du Nhật á. Dạ 33 tuổi, đang làm bác sĩ. Dạ. Bác sĩ về lĩnh vực gì? Dạ em đang làm cố vấn y khoa cho một phòng khám chuyên về da liễu thẩm mỹ. Dạ. Rồi mình giới thiệu về bản thân đi cưng. Em chào chị Hồng Vân, em chào anh Quyền Linh ạ. Chào em. Chào bạn trai bên kia và tất cả mọi người trong trường quay. Em tên là Cẩm Chi, hiện đang là nhân viên văn phòng của một công ty là bất động sản. Em năm nay 28 tuổi và hiện đang sinh sống và làm việc tại Hồ Chí Minh. Quê thì ở Bạc Liêu ạ. Quê ở Bạc Liêu, Dạ. còn em làm việc ở đây. Dạ. Ở đây luôn. Dạ. Em ở quận mấy vậy? Dạ em ở Tân Phú ạ. Tân Phú. Còn chị ở quận mấy? Dạ ở cũng gần sát bên á, ở Phú Nhuận. Phú Nhuận. Dạ. Chị sát bên rồi. Dạ. Em có ưu điểm khuyết điểm gì giới thiệu cho bạn gái bên kia nghe luôn? Là em nói trước. Đúng hay rồi. là dạ. Khoan để em chào chị Hồng Vân cái đã. Dạ em chào Chào chị Hồng em, Vân. chào Dạ nãy giờ em không có rồi. chào. Dạ. Thì ưu điểm á, thì mọi người thấy là em thì nói chung là điểm mạnh điểm yếu thì không có gì nó quá là khác người hay gì đâu. Nói chung là điểm mạnh của em thì
em thấy mạnh nhất của em á là dễ chịu. Nói chung là vòng vòng cuộc sống mình có nhiều khi mà mình xảy ra những cái chuyện mà nó không có vui hay này kia, mọi người thấy là rất là khó chịu, nhưng mà em thì em có thể dễ dàng kiểu như là mình vượt qua chuyện đó. Đó là một trong những cái mà em thấy em mạnh. Còn điểm yếu của em á thì thật ra thì em cũng không thấy nó yếu, mọi người thấy nó yếu thôi. Không, em không biết anh Quỳnh Lưu thấy yếu không, là mọi người kêu là em lì á. Em hơi lì, nhưng mà em thấy bởi vì cái gì nó cũng có hai mặt. Bởi vì em lì nên thành ra em mới có được cái sự dễ chịu kia. Ví dụ như bây giờ mọi người nói chuyện đó là khó vượt qua, khó làm được, nhưng bởi vì em lì em sẽ làm được chuyện đó. Mà nếu lỡ không làm được thì cũng không sao, bởi vì đơn giản là được cái tính lì. Nhưng mình nữa có vợ nè mà chơi lì là mệt lắm rồi đó nha. Thì cũng mong là cái người bạn của mình đó họ cũng chấp nhận được cái chuyện đó. Bởi vì em lì cỡ nào? Lì lắm, lì ghê lắm. Lì ghê lắm luôn hả? Lì lắm. Nó nói nhiều khi xíu nên Quyền Linh ví dụ nói chuyện em đi chứ em không nghe lại không nghe vậy đó. Rồi em nghe em sợ không em? Anh nói anh lì lắm luôn á, rồi có sợ không? Không lì thì về em dạy lại. Trời, em dạy lại đúng không? Đâu em nói luôn điểm mạnh điểm yếu của mình đi. Dạ, điểm mạnh của em là hòa đồng, dễ thích nghi, với lại là em kiểu là người thấu hiểu á chị, cho nên là luôn lắng nghe, luôn thấu hiểu đúng không? Dạ, mặc dù em ế nhưng mà cái kiểu em là tổng tài chia sẻ, kiểu như mọi người là hay tư vấn tình cảm cho mọi người. Rồi em có chỉ tiến thủ trong công việc, với lại là em khá là chăm chỉ. Em chăm chỉ, nhưng mà rồi em có điểm yếu gì không cưng? Chắc là cầu toàn. Em cầu toàn hả? Có nóng giận, tính tình có nóng hoặc có lì như bên bển không? Cái này là không biết là điểm yếu hay điểm mạnh, nhưng mà em cảm giác là em khá là ngoan á, cho nên là thường bị người ngoài bắt nạt, nhưng mà khi mà bồ em thì em bắt nạt lại. Tức là em chấp nhận người ngoài bắt nạt em, nhưng mà với bồ thì em phải bắt nạt lại đúng không? Thấy em ơi, bắt nạt khó lắm mà. Chị thấy em ngoan vậy chắc không dạy nổi em rồi. Thầy cô bao nhiêu năm rồi, em học đại học rồi kia nữa mà cả 20-30 năm không ai dạy gì hết trơn, mà sao dạy nổi, khó. Mấy cô kia cũng không dạy gì luôn hả? Dạ khó lắm. Khó dạy em lắm hả? Thà bỏ chứ không có dạy, bây giờ cũng ngồi đây nè. Thôi bây giờ cứ coi là sao. Bây giờ cái gì nói trước là bước không tới. Em lì cỡ nào lì, nhưng mà rượu có biết đâu có một cái bông hồng nào dạy được mình. Tại nghe em bên đó em nói em ngoan quá nên thành ra là chị kêu anh lớn với là nó chậm một xíu. Rồi bây giờ mình cho đàn gái biết là mình có mấy mối tình rồi. Nói nghe nè chị ơi. Dạ. Ở bên đây người ta có ý kiến á. Chào cưng. Dạ. Trời ơi. Không có ai nghĩ là mình là bên ngành y hết trơn á. Dạ. Thiệt luôn á. Tự nhiên cái nói vậy à. Bỏ nghề. Nhìn mình giống như là bên ngôi sao điện ảnh nào đó, hay là làm một cái nghề gì đó về nghệ thuật á. Dạ. Nói cũng nghe nè. nhiều người nói vậy. Bên đây á, họ nói là em nói nhỏ quá, với lại nói nhanh quá, họ nghe không kịp á. Dạ. Đó, họ chỉ nghe được mỗi chữ lì thôi, cho nên hiện giờ là mặt họ đang rất là xanh, rồi họ không hiểu. Quan trọng là chữ đó rồi, khỏi còn nghe chữ gì hết á. Chị em còn chưa nhớ tên. Anh Trị. Dạ. Chị á, em Trị á. Mà em nghe thấy tên Trị là em biết rồi bên nào chị bên nào, bởi vì dạy khó lắm. Chị mà nó không có chữ bất ở đầu. Đó, chừng nào mà có chữ bất thì mình mới dễ sợ, mình sợ đúng không? Chỉ Trị không thôi. Em nhớ tên bạn này không? Dạ chưa, em nói nhỏ xíu à, thực ra chắc do micro của người chơi á, không có nghe rõ. Thôi đi. Em nói lại tên cho bạn nghe. Anh ơi. Dạ, anh nghe em ơi. Anh nghe rõ tên em nha. Anh nghe một lần rất em rõ. tên là Cẩm Chi. Cẩm Chi đúng không em? Có ý nghĩa là một loài hoa kiểu như xinh đẹp nhẹ nhàng á. Cẩm Chi. Dạ đúng rồi. Chi hay Nhi em ơi? Nhi hay Chi? Nhi là nhỏ, Chi là cái cành đó là cái nào? Đúng rồi đó. Chi là cái cành đúng không? Chi. Dạ đúng rồi. Chi Cẩm và Chi. Trị. Thôi tên mình mở rào cho hai người nói chuyện luôn cho thiệt á. Con đừng nói, em đừng nói gì nè chị Hồng Vân, là không có tên Cẩm Chướng là được rồi. Cẩm Chi là ok. Đó, bởi vậy đó, không chỉ là Trị thôi chứ đừng có bất trị. Còn bên đây là Chi thôi, đừng có chướng, đó, đúng không? Đừng đó, đó, rồi, chứ chướng là Trị với chướng là thôi rồi, còn gì nữa đâu thấy đi về. Bây giờ tôi thắc mắc nè, bây giờ nhà trai như vậy mà lý do tại sao có mặt ở đây? Thực thì sự luôn á. Em mới nói đó, thì giờ người ta trước khi người ta nghĩ tới cách người ta chỉ mình, người ta quyết định bỏ mình rồi tới giờ mới ra vậy. Tại vì bất trị quá đúng không? Chỉ vì cái bất trị đó thôi gì hay sao? Đúng rồi, kiểu như là em cũng khó nhường, nếu mà vô lý là em không nhường đâu. Em rất là cưng, em sẽ cưng chiều, em sẽ nói chung là sẽ yêu thương đó, nhưng đừng có gọi là chướng quá là
em cũng không nhường thì nó dễ Nhưng mà lên ví dụ đường. nha, ví dụ xài khổ nhục kế là em có nhường không? Ví dụ giờ tao không nói gì trơn, tao khóc không? Đấy, Khóc rồi xỉu, không ấy cái xỉu cái đùng rồi sao rồi em có nhường không? xỉu luôn. Khóc với xỉu thì em ngồi em ngồi coi tivi. Rồi như vậy thì để chị hỏi nè, em có mấy mối tình rồi? Hồi xưa thì em cũng thì cái chứ em hay nói gì nè là bàn tay bàn chân đếm là gần hết, kiểu như vậy. Bởi vì thực ra thì nhiều với lại nó ngắn quá. Nó cái mà anh chị biết sao không, là cái sao em hình như là cái duyên á, em gặp người nào cũng rất là ghen, thật sự luôn. Tức là họ chỉ có vui thời gian đầu khoảng 1 tháng này 2 tháng, cái tháng thứ 3 là họ bắt đầu ghen. Mà mình lúc mà ghen á là cái không khí nó ngột ngạt, mà em tính em không có chịu được ngột ngạt thiệt sự. Là cứ với lại em thích tự do, em thích là mình nhiều khi mình sẽ có một vài thời gian cho riêng mình ngồi riêng, mình ngồi mình uống vài ly rượu chẳng hạn, hay là mình đi chơi thì không lẽ lúc đó mình cũng phải khai là mình đang ở đâu. Mình chắc chắn là em luôn có những cái nguyên tắc rất là cứng trong cuộc sống của em, bởi vì em lì mà, nên là em cũng khá là cứng trong một số nguyên tắc. Ví dụ như em sẽ không bao giờ nói dối, em sẽ không bao giờ ăn cắp. Thì ngoài ra em có thể làm những chuyện khác nhưng em sẽ không bao giờ phạm cho 2 chuyện đó. Nên làm ơn đừng có nghi ngờ. Nếu em nói thật là em phải lúc tin đó tưởng, đúng không? rồi, em đang ở đó, em đang làm chuyện đó là đủ rồi. Đừng có theo rồi xong rồi. Nói chung là phụ nữ thì em thấy là đa số họ đều rất là kiểu như là thích mọi thứ phải trong tầm kiểm soát. Trong tầm kiểm soát. Nhưng mà để kiểm soát người đàn ông thực ra rất là khó. Thật ra là đàn ông nói dối hay là đàn ông mà họ sinh tật hay họ giấu giếm, đa phần là bởi vì người phụ nữ họ quá là khắt khe. Thì em nghĩ là đó, cái kinh nghiệm của em thật ra là những cái của em nó bị ngang xương giữa đường gãy gánh, đa số là gì chuyện là đó. như vậy. Thực ra như vậy là vài cái dang dở, mấy chục cái lênh đênh rồi đúng không? Đếm không có xuể đúng không? Đếm giờ ngồi đếm mệt quá. Thì đó chị mới nói đếm không xuể đó. Rồi để hỏi nè, 33 tuổi mà quá trời mối tình vô số luôn, đếm không xuể không luôn. em nói là trong bàn tay bàn chân mình đếm hết, đếm vừa rồi, nó không vượt qua cái số đó. Coi như trong bàn tay luôn. Dạ trong bàn tay thôi. thì thôi mình cũng vậy, mình nói gì ai thôi, làm như là mình Có đâu. đi qua đây nè. Nhanh lên. Bà con đàn gái hả? Bây giờ hôm qua ông hỏi về mối tình bên đàn gái giùm tôi đi. Đó. Đây là cô bé rất là mong manh. Cái này là chỉ có xỉu thôi chứ không biết dạy kiểu gì nữa đó. Gương mặt rất là khả ái ha. Em có mấy mối tình rồi? Dạ em có 2 mối tình chính thức và nhiều mối tình không chính thức. Có đếm đủ 10 ngón tay không? Chắc hơn rồi. Em không nhớ nhưng mà có 2 mối tình chính thức. Mối tình gần đây nhất thì em chia tay được 7 năm. Trong vòng từ 7 năm đến nay thì em không quen ai nữa. Em mối tình thứ nhất là mấy năm? Mối tình thứ nhất thì em quen 1 năm rưỡi. Rồi mối tình thứ hai? Là 1 năm 3 tháng 21 ngày. Trời ơi nhớ luôn, 21 ngày luôn nữa. Hay quá trời. Này chia tay lâu chưa cưng? Dạ chia tay cách đây khoảng 7 năm. 7 năm rồi. Ồ 7 năm rồi. Dạ. Rồi 7 năm ở không vậy đó. Dạ. Ồ. Chắc phải có nguyên nhân đúng không? Lý do tại sao chia tay? Dạ thật ra thì cũng có nhiều người theo đuổi em, nhưng mà cái cảm giác mà họ mang đến cho em á, em không có cảm giác được an toàn á. Nhưng mà kiểu phụ nữ á, tại vì em cũng không có còn phải là quá nhỏ, cho nên là em cần nhất mà cái sự mà em không cần quá đẹp trai hoặc là quá giàu có, nhưng mà cái kiểu phải đem lại cho em cảm giác an toàn. An toàn đúng Dạ. không? Nhưng mà cái lý do tại sao mà em chia tay cái mối tình lâu dài đó? Nói chung thì nguyên nhân sâu xa thì tính là đến nay mẹ em vẫn nói là do hai bên kiểu như là không chịu cố gắng vì nhau á. Sau khi mà em tốt nghiệp thì em về quê làm, xong rồi đó em hai người khoảng cách xa nhau thì nhiều cái mâu thuẫn á anh Linh, cho nên là chia tay. Rồi bây giờ mình cũng đã nói chuyện chút xíu về đường tình duyên. Hai bạn một bên cũng đếm coi như trong đầu ngón tay ha, một bên cũng 2 mối tình chính thức rồi. Bây giờ mình bỏ qua những thứ đó đi, bây giờ mình đi tìm một cái mảnh ghép cho mình nè. Bắt đầu từ bây giờ, theo em thì cái con người mà em đang hướng tới là một chàng thanh niên như thế nào? Dạ cái mẫu người đàn ông mà kiểu như là sẽ thu hút được em á, là Thu hút được em là phải kiểu như phải điềm tĩnh. Em không thích một người nói quá nhiều nhưng mà không làm được gì hết. Bây giờ em thấy người bên đây điềm tĩnh không? Nhưng mà cái kiểu cũng chưa chắc anh, có nghĩa là anh đó đang muốn tạo thu hút với em, mà tại vì khi mà gặp nhau ở trên đây có vài phút thì mà chỉ kiểu anh đó không nói, em không nói nữa thì sẽ không biết là anh muốn tạo niềm vui để thu hút em á ha. Dạ. Rồi với lại
mẫu người như thế thì anh nghĩ rằng là người này cũng đẹp trai ha, trắng trẻo, nói chung là không có nghĩa là rất là cái bạn bên kia là gặp một cái là có cái đặc biệt liền, tức là mình phải có cái sự thu hút liền. Nhưng mà ngoài cái đó ra thì em còn muốn thêm điều gì ở người bạn trai của mình? Chắc là hiếu thảo. Hiếu thảo. Tại vì em suy nghĩ là khi mà một người đàn ông nào đó, khi mà họ hiếu thảo với gia đình họ, thì sau này có khi mà lấy em về á, thì cái khả năng á sẽ hiếu thảo với bên nhà em. Còn nếu mà kiểu đã không hiếu thảo với gia đình mình rồi thì chắc chắn là sẽ không hiếu thảo được với ba mẹ gia đình khác. Với lại hiếu là thảo cha mẹ đôi khi hiếu thảo với vợ luôn đó. với lại là kiểu phải biết có chí cầu tiến là anh. Rồi bên đây ta bác sĩ rồi mà cầu tiến gì nữa. Bây giờ bên kia đưa ra cái mẫu lý tưởng vậy, em cảm giác là em đáp ứng không bao nhiêu %? Nếu mà nói Chi ơi, anh nói chút xíu, em đừng nói anh nói nhiều nha Chi nha. Dạ. Là thí dụ như có những cái điểm mà bạn đó nói thì nhưng mà đối với em nó cũng hơi chung chung. Ví dụ như gần nhất là em nghe hiếu thảo á, thì anh không biết là cái tiêu chuẩn hiếu thảo của Chi với em là nó làm sao em? Thật ra là không có tiêu chuẩn đâu anh, nhưng mà kiểu như khi mà em tiếp xúc với anh lâu ngày, khi mà em yêu anh lâu ngày, thì em sẽ tự cảm nhận được anh là con người như thế nào á. Tại em biết sao không? Anh cũng coi chương trình một vài tập á, thì anh thấy ví dụ như một trong những sự hiếu thảo nhất á là ví dụ bây giờ là cái mở màn ra cái em thấy em cũng khoái anh cũng khoái em rồi, cái mà má em nhất định không có chịu anh, kêu là anh nhìn chơi bời quá, anh nhìn lông bông quá, hoặc là anh nhìn như vậy thì cái cuộc đời em có vẻ là không có ổn định như em mong muốn á. Thì như vậy thì nếu em hiếu thảo là coi như em sẽ bỏ anh không? Không, thật ra là ba mẹ em là bây giờ nói chung là rất là muốn em có bồ. Em xin bật mí với mọi người, với lại chị Hồng Vân với anh Nguyễn Linh và anh bên kia luôn. Anh chị. Dạ. Chưa nhớ tên anh luôn hả trời? Không, em nhớ tên nhưng mà cái kiểu em muốn kêu vậy là cái mẹ em kiểu như là rất là sợ em bị lép, là ngày nào gọi điện cho em là cũng là hỏi là hôm nay có bồ chưa, mà ngày nào cũng gọi cái kiểu như là chỉ cần ra ngoài đường có bồ là được, có bồ đem về là được. Và đi coi bói là kiểu là bà bói nói bà thầy bói nói là tháng 11 này em sẽ có hỷ sự, và đến nay là tháng 7 là mẹ em cứ đếm từng tháng là sắp đến tháng 11 rồi, sao chưa có bồ nữa, thì chừng nào có đám cưới rồi này nọ. Nói chung là mẹ em rất là sợ em bị biết ế. là mẹ em cũng muốn em lấy chồng, nhưng mà chị muốn hỏi là bây giờ nếu mà mẹ em không chịu chị mà em rất là thương chị thì em sẽ hiếu thảo hay là thì đó, ý anh là hiếu thảo là vậy đó cưng, chứ không phải là đặt trường hợp vậy. Ví dụ như mình hiếu thảo là mình có phải có mẹ mình, cha mẹ mình nói gì là mình nghe hết không? Ý anh vậy thôi. Theo em vậy em có một là em nghe lời mẹ là em hiếu thảo, hai là em qua gặp luôn chị luôn. Tại em biết sao không, anh thì anh không nghĩ anh là bất hiếu, nhưng mà là ví dụ như ba mẹ anh, tức là ba mẹ nhiều khi chị Hồng Vân, anh Nguyễn Linh biết là thế hệ xưa đó, thì trong cuộc đời của em thiệt sự, ví dụ như em nói là bây giờ em không phải là quá là thành công hay là gì, nhưng mà nếu mà em chỉ nghe lời ba mẹ em thì em cũng không được như bây giờ. Thí dụ như khi mà em quyết định nghỉ công việc ở đâu để chuyển một cái việc khác mà em nghĩ bây giờ nó dẫn dắt em tới cái sự nghiệp nó tốt hơn á, thì ngay thời điểm đó mẹ em luôn luôn cản lại. Nhưng mà em thì em không nghe chuyện đó. Em thì em sẽ quyết định là em sẽ làm theo cái gì theo ý của mình. Đó, thì trong cái chuyện tình duyên cũng vậy. Trước giờ thì dĩ nhiên là ba mẹ trong lịch sử ba mẹ cũng sẽ có nhiều cái mối chọn là thích với mình, nhưng khi mà em thấy là không phù hợp thì em cũng không có đồng ý. Đó, thì anh không biết là nếu tính của anh như vậy có hiếu thảo hay không? Có hiếu thảo hay không? Có đạt được cái sự gọi là hiếu thảo, bởi vì chắc chắn anh sẽ có những cái lựa chọn rất là riêng của cá nhân anh. Còn về hiếu thảo đối với anh là chỉ là đơn giản là mình lo cho ba mẹ mình đầy đủ cuộc sống tương đương giống như mình có gì thì mình lo cho ba mẹ mình như vậy, thật là nói chung là chân thành thôi. Là ý chị muốn nói tức là có những điều mình không nghe lời ba mẹ, không phải là mình không hiếu thảo. Đúng, mà em lại sợ là bạn suy nghĩ vậy. Là mình làm theo cái mình suy nghĩ. Tại em biết sao, em cũng muốn chia sẻ vậy nè anh Linh. Hồi xưa chị Dân là em có một cái, không biết cái đó là em thu thập từ đâu không biết, nhưng mà có một cái quan niệm như vậy là khi mà mình sinh ra một đứa con á, ba mẹ sinh ra mình, hoặc sau này ví dụ mình sinh ra con của mình á, thì đó là một cái dòng nước chảy xuôi. Mình sẽ có một cái trách nhiệm để lo cho đứa con đó cho tới năm mà nó đủ lông đủ cánh để nó đương đầu với cái cuộc sống này. Bởi vì bản chất đứa con mình nó không có lựa chọn để bước ra ngoài, mình chọn cho nó bước ra. Như vậy thì ba mẹ mình có nghĩa vụ đó để lo cho mình. Ngược lại
ngược lại thì mình lo cho ba má mình là bởi vì mình có một cái tình cảm trong suốt bao nhiêu năm đó, nhưng thật sự mình sẽ không có cái nghĩa vụ để mà tuân theo tất cả những gì ba mẹ mình sắp đặt, bởi vì đó là cuộc đời của mình. Thì em luôn sống theo kiểu như vậy. Em là không theo sự sắp đặt của ba mẹ. Dạ vâng. Mà theo sự sắp đặt của em. Đúng rồi, bởi vì thực ra thì em muốn tận hưởng cái cuộc sống của em tới từng giọt nó thật là ý nghĩa. Rồi, thì đó là quan điểm thôi. Đó, thành ra thôi. em sợ là bạn Chi sẽ thấy là em không có gì hiếu thảo Một hết. chút xíu á là em bất với hiếu. lại bên kia mở rào ra trao đổi nha. Dạ. Bây giờ thì mình hỏi ý kiến người thân cái đi. Bây giờ không, bây giờ tôi phải hỏi bạn Chi một chút xíu, cái quan điểm đó là có trùng hợp với quan điểm của em không? Dạ theo em nghĩ cái kiểu như anh chị là anh chị có chính kiến riêng chứ không phải là không hiếu thảo. Cái quan niệm hiếu thảo của em là kiểu không phải là nhất thiết phải nghe lời hoàn toàn ba mẹ em. Giống như cái chuyện mà ba mẹ em là bắt em phải đi xem mắt nè, rồi kiểu tại ba em cũng có nhiều mối quan hệ, cũng bắt là nói chung là bắt xem mắt rất là nhiều, thì em cũng không có chịu xem mắt, nhưng mà cái đó thì cũng không phải liệt vào cái chuyện mà em có hiếu thảo hay không. Đúng rồi. Dạ. Thực ra cái quan điểm hiếu thảo ở đây nó đơn giản lắm, là đừng có làm cho cha mẹ bị cảm giác là mình bị hỗn á. Giống như con cái mà hỗn hào với cha mẹ là một cái mà tuyệt đối trong một cái mối quan hệ cha con mẹ con. Rồi, còn cái việc quan điểm thì nói chung sẽ là tranh luận nhau vấn đề là hiếu thảo. Anh Linh mệt em rồi đó, anh Linh mệt mà hỏi chị hiếu thảo rồi đó. Hiểu rồi em đúng mệt không? rồi, em mệt Đúng Bây giờ là sự kết nối thôi. Dạ rồi. Hai bạn sẽ tranh luận với nhau. Bây giờ là bên này gái đi với ai? Em đi dạ, với ai? em đi với ba người bạn thân của em ạ. Dạ, bạn Khôi là bạn thân của em ạ. Lời đầu tiên thì cho phép Khôi xin được gửi lời chào đến anh Quyền Linh, chị Hồng Vân cùng tất cả các bạn khán giả có mặt tại trường quay ngày hôm nay. Thì Cẩm Chi là bạn thân của Khôi ở trường đại học. Thì Chi là một cô gái học khoa văn chương báo chí của trường Đại học Khoa học Xã hội Nhân văn, nên chính vì thế là sống rất là tình cảm và tinh tế. Đặc biệt thì Chi rất là thích quan tâm đến bạn bè và những người xung quanh mình. Thì Chi ơi, Khôi thì Khôi cảm nhận chàng trai bên đây là một người đàn ông rất là cởi mở, vui vẻ và phóng khoáng, thì Khôi nghĩ là khá ổn. Nếu như mà có thể thì nên cho nhau một cơ hội để tìm hiểu. Xin cảm ơn. Rồi, cảm ơn em. Thôi đi với ai? Em chị đi với ai? Anh lộn tên em nữa rồi. Dạ, em đi với lại em trai của em. Em ruột thì hả? dạ không, em nói chung là một cái mối quan hệ rất là lâu rồi, bởi vì em đã làm trợ lý cho em trong suốt thời gian qua. Rồi. Dạ. Em nói đi em. Dạ, con xin chào chú Quyền Linh và cô Hồng Vân. Con là Trọng Duy, là trợ lý của bác sĩ Trị. Thì theo như em quá trình mà con làm việc với anh chị, cũng nghe anh chị miêu tả về hình mẫu lý tưởng của mình, thì bạn nữ này cũng khá là an toàn. Thì nãy giờ khi mà con ngồi con nhìn á, thì con thấy là chị này có vẻ là hợp với phòng khám của bên con hơn là hợp với bác sĩ Trị. Ủa là sao? Em nói lại anh. Dạ. Thì nếu mà khi mà ngồi nhìn chị nữ này á, có một cái vẻ ngọt ngào, nhẹ nhàng và an toàn. An toàn hả? Dạ, an toàn. Thì nhưng mà sao hợp với bên em con? giải thích là cái từ khoan để cho bé nói hết đi. Sao rồi hợp với ai? Dạ, hợp với phòng khám của bên con, phòng khám Thế Giới Sắc Đẹp ạ. Chứ không hợp bác sĩ Trị đúng không? Dạ, cái đó còn tùy bác sĩ Trị nữa. Dạ. Em nó hay nói, anh biết người Lâm nó xài từ an toàn á. Thật ra là cái an toàn là cái nguyên một cái đội ở dưới bên phòng khám em hay dùng để em, cái từ đó không có tích cực lắm đâu, bởi vì khi mà mình làm mình không có nghĩ đến gì mới á thì em mới kêu là sao tụi em an toàn quá vậy, sống an toàn hoài vậy làm sao mà thì phát triển giờ đó thì không biết là an toàn là sao, an toàn sao này kỳ quá nói vậy thì thì mọi thứ nó sẽ nằm đằng sau cái màn đó, thì để từ từ mình khám phá nha. Dạ, con xin hết ạ. Rồi, bây giờ mở rào có cái sự an toàn nó thế nào nha. Xem cái quan điểm của mỗi người về sự hiếu thảo thế nào. Cứ tranh luận với nhau nào. Mở rào. Đừng có qua khám nha bác sĩ. Dạ. Rồi, em lấy bắt đầu đi. Chào em. Cái này là quà. Mở ra đi cưng, mở ra đi chị. Chị mở ra xem là cái gì nè. Không, em đứng đó đi, em mở ra xem, em nói ý nghĩa của cái món quà. Anh mở ra đúng không? Anh mở ra đúng không?
Sách. Em đúng là cô gái văn chương rồi. Những chuyến tàu mùa hè. Bên trong này có một cái thiệp, có một cái thiệp nữa. Đúng rồi, anh thấy có cái thiệp. Đây, cái thiệp ở đây. Ở trong, thiệp. anh mở ra. Anh mở ra. Ôi cha, cái này cũng giống em lắm nè. Đây. Anh đọc đi anh. Dạ. Xin chào, rất vui được gặp anh trong những tháng ngày bình yên và tươi đẹp này. Gửi tặng anh quyển sách em thích và những chuyến tàu mùa hè sắp tới của em. Sài Gòn ngày 16 tháng 7 năm 2020. Anh cảm ơn em. Nói chung là khi mà nhận cái quà này thì anh rất là ngạc nhiên. Thật sự là anh không nghĩ là mình sẽ có một cái quyển sách như vậy. Bởi vì thật ra thì một cái bác sĩ thường rất là khô khan á, anh đọc những cái sách về y khoa, thành ra là anh không có một cái sách như vậy. Anh có một cái món quà. Nói một xíu về cái nội dung của quyển sách này. Cái quyển sách này thì là một người bạn của em viết, là bạn Khôi. Đúng rồi, anh thấy tên Bình Khôi. Quyển sách này em tới thời điểm hiện tại thì em rất là thích, tại vì không phải là do bạn em viết mà em thích. Tại vì trong quyển sách này thì nó nói về những cái trải nghiệm của người trẻ mà vượt qua những cái khó khăn. Thì anh thì làm bác sĩ thì kiểu như cũng thời gian rồi công việc, áp lực công việc rất là nhiều. Thì em mong rằng là anh sẽ đi qua hết những cái khó khăn đó để đạt được những gì mình muốn. Anh cảm ơn rất là nhiều. Anh chỉ có một cái câu hỏi nữa thôi, là em là một cô gái viết văn như vậy thì em đã có sản phẩm của mình chưa? Dạ không phải là cô gái viết văn ạ. Em là thích thôi. Thích thôi hả? Dạ. Một cô gái văn chương. Dạ. Anh cảm ơn. Anh thì còn là có một cái món quà nho nhỏ xíu. Anh không an toàn cho tới thời điểm này á, thành ra là em cũng đừng quá ngạc nhiên khi kiện món quà của anh, nhưng mà em mở thử đi. Cái gì vậy? Ủa là sao? Là không có cái gì hết trơn hả? Không cũng được. Nếu mà em thì em nghĩ cái này là như thế nào? Ở trên đây có trái tim thì chắc em nghĩ là anh sẽ để trái tim của anh vô đây. Em suy nghĩ theo cách rất là văn chương, nhưng mà anh thì anh nói cái này, tức là với anh, khi mà mình gặp nhau ở đây, anh không nghĩ là cái thời gian ngắn ngủi của chương trình này nó đủ để mình tìm hiểu. Thì anh nghĩ là với cái hộp rỗng này nè thì nó sẽ chứa đựng những cái thời gian mà sau này mình có thể có nhiều cuộc gặp gỡ hơn. Và đặc biệt là anh sẽ mời em tới cái chỗ của anh để biết nhiều về anh hơn. Ở nơi đó mới là cái nơi mà em sẽ cảm nhận được rõ con người của anh như thế nào. Cảm ơn anh. Cảm ơn em. Em để đây nè. Nghĩa là tặng cái hộp quà không có quà trong á hả? Là một cái hộp trống rỗng Linh à. Coi như anh rất là ẩn ý luôn á. Nếu mà ai tặng tôi cái hộp không á, tôi đi về luôn, trả lại cái hộp. Thôi mà tôi giận rồi. Anh đi về vậy thì ai làm chương trình? Rồi hai bạn cứ trao đổi với nhau đi nha. Nào. Em chào anh. Mình phải ngồi xa vậy. Ok. Anh thấy em sao? Em là cô gái rất là xinh đẹp. Dạ cảm ơn anh. Em bắt đầu, anh thường để cho phụ nữ bắt đầu câu chuyện trước. Em bị cướp. Hồi nãy giờ anh nghe em trao đổi á thì kiểu như tại vì công việc của em thì hay đi rất là nhiều. Nói chung là em đi sự kiện đồ này nọ, cuối tuần đồ á thì có ảnh hưởng, với lại em ảnh hưởng đến cuộc hẹn hò không, với lại là em muốn là ví dụ như là khi mà chúng ta hẹn hò thì sẽ tần suất gặp nhau thì như thế nào? Tức là nếu mà bây giờ mình bắt đầu hẹn hò thì cái công việc của em thời gian rất linh động đúng không? Dạ không linh động ạ. Em làm giờ hành chính, nhưng mà vì em làm bất động sản á, cho nên là thường đi vào cuối tuần. Thì với anh thì cái chuyện với lại là ở nhà kiểu như em ở trọ, cho nên là 10 giờ đóng cửa rồi. Em phải đi rất là nói chung là rất nhiều cái gọi là trở ngại đúng không? Thì anh cũng chia sẻ với em, thực ra là anh là một người bắt đầu có cái sự nghiệp riêng rồi. Thì với anh không có làm giờ hành chính. Nên thật ra thì cái thời gian đối với anh nó không phải là thời gian nó quá là trống, nhưng nó linh động hơn những người khác. Nên nếu mà em nói là em đã có thời gian đi làm rồi, dành thời gian cho công việc rồi,
thì còn tí thời gian rảnh nào em có thể dành cho anh thì cái chuyện đó rất là bình thường. Nhưng mà khi mà yêu nhau thì em muốn là thời gian đầu là phải gặp nhiều. Anh nhường em thật sự là Còn anh khi... có thể gặp bất kỳ lúc nào em muốn. Gần như mọi người nhiều khi nhìn anh họ tưởng anh là thất nghiệp đó chứ. Nên không sao. Anh có biết hát không? Hả? Hát hò hả? Dạ. Một chút xíu. Vậy anh có thể tặng em một đoạn trong một bài hát nào đó anh thích được không? Em muốn nghe liền bây giờ không, hay là mình nói chuyện hồi nữa xong rồi tới lúc mà đỉnh điểm của cảm xúc thì anh hát cho em nghe. Em thích sao anh cũng nhường hết. Thôi nói chuyện cũng được. Anh hỏi em đi, anh hỏi em và em sẽ trả lời cho em. Nói chung thì rõ ràng đó, anh muốn tìm hiểu nhiều hơn về những cái quan điểm. Bởi vì rõ ràng là em với anh cũng vậy, mình cũng qua một số lượng mối quan hệ rồi. Thì em thấy là đa số á, là nó ảnh hưởng là do cái quan điểm sống của mình nó chọi với nhau. Thì hồi nãy thì anh cũng bàn về cái chuyện là quan điểm sống của em về cha mẹ. Anh cũng có nghe là em cũng có tham dự một cái số cuộc coi bói. Về cái đó thì anh không biết là với em thì những cái chuyện đó nó ảnh hưởng như thế nào tới cuộc sống của em. Những chuyện mà được dự đoán trước do bà bói thì nó ảnh hưởng sao? Thật ra là không có ảnh hưởng, kiểu như em đi coi là do là mẹ em bốc về. Có nghĩa là mẹ em kêu thầy bói lại tặng nhà coi luôn là em đã vào cái thế bí rồi. Chứ thật ra em không tin. Em không tin. Nhưng mà lúc đó bà bói đó em còn nhớ bà kêu em cái người mà sẽ đi với em tới cuối cuộc đời đó là tuổi gì không? Dạ 5 tuổi. Tý, Thân, Mùi, Ngọ với Thìn. Mà anh không nằm trong 5 tuổi đó. Như vậy thì em thấy sao? Bởi vì em nói em không tin, nhưng anh hỏi thì để biết là em còn nhớ không. Bởi vì ví dụ như cái gì anh không tin anh sẽ không nhớ, nhưng em vẫn nhớ tới 5 cái. Không, tại vì trí nhớ của em tốt. Trí nhớ em tốt. Thì nếu mà anh không nằm trong 5 tuổi đó thì em thấy sao? Thật ra thì kiểu như khi mà em yêu ai rồi á là em sẽ gạt hết tất cả tiêu chuẩn của em. Hoặc là những cái mà như anh nói, kiểu như cái chuyện mà hiếu thảo mà có nghe lời ba mẹ hay không á, thì kiểu như em cũng sẽ không để ý đến cái chuyện là ba mẹ em có chịu hay không. Nhưng mà thật ra là bây giờ thì khi mà em mang ai về, ba mẹ em rất là mừng, chứ không có chuyện là sẽ phản đối bất kỳ một ai. Không còn phản đối gì nữa hết. Dạ, đúng rồi. Thì cũng gần giống nhà anh rồi đó. Rồi thôi mình vào chuyện quan điểm về hôn nhân gia đình đi các bạn. Chúng ta đang tìm hiểu về tình yêu đó nha. Thì thật ra thì nhìn nhau một thời gian ngắn chút xíu thì anh có thể đoán em rất là thông minh. Nhưng mà thật sự thì em nghĩ nha, bởi vì anh thấy dạo này có một cái trào lưu á, có cái trào lưu nhỏ nhỏ thôi, thì phụ nữ không nên thông minh quá. Phụ nữ thì cứ ngu ngơ đi để cho đàn ông lo cho mình. Thì với em nha, anh hỏi đó một cái quan điểm cũng quan trọng đối với cái sự lựa chọn của anh đó. Thì em thấy cái quan điểm đó như thế nào? Thật ra kiểu như nói chung là em người ngoài nhìn vào thì cái kiểu như là sẽ không nghĩ là em thua đàn ông, nhưng mà em tự nhận xét là em cũng sẽ thua mọi người. Nói chung là cũng có những người tài giỏi hơn em, với lại là mục tiêu kiểu như là kiếm chồng của em á là phải hơn em một cái đầu. Có nghĩa là em cũng phải là dựa vào họ. Tức là em cần một người nữ dựa, một người đàn ông để có điểm tựa cho mình. Anh nghe em cũng có nói như vậy. Thì nếu mà một người đàn ông ví dụ như anh hiện giờ, thì nếu anh nói với em là anh chưa đủ để em có thể dựa hoàn toàn vào anh, em vẫn phải đi bán bất động sản mỗi ngày mỗi tháng, em vẫn phải chốt từ 2 tới 3 căn hộ. Dạ em không thì phải nó làm sale sao? anh, em là marketing thôi. Em là marketing hả? Như vậy thì giống như đó em phải có một cái áp lực là em phải hỗ trợ mấy bạn sale bán một tháng phải 10 căn hộ ví dụ vậy. Thật ra là em cũng là người độc lập. Có nghĩa là khi mà quen thì em cũng sẽ không cần bạn trai phải chu cấp toàn bộ cho em. Có nghĩa là em sẽ tự lo được. Ngay cả chuyện mà khi mà em đi làm, khi mà em kết hôn rồi á, thì em cũng sẽ không có cái chuyện là sẽ nghỉ ở nhà để cho chồng nuôi. Thì đúng là như vậy luôn, cũng cái điểm rất là hay. Nhưng mà nếu anh là một cái người mà vẫn, tức là lương anh chỉ độ 10 triệu đổ lại, thì em nghĩ em có chọn người gì không? Mặc dù anh nghĩ là anh cũng có ngoại hình cũng tầm tạm, nãy chị Hồng Vân nói. Rồi nói chung anh cũng sẽ rất là vui vẻ. Ở với anh thì thường là em không có buồn. Anh thì không có nói quá nhiều đâu. Ở đây thì bắt buộc mình nói nhiều mới nói thôi. Và như vậy thì nếu như vậy thì em có lựa chọn không? Cái đó là tùy thuộc vào anh có làm cho em
muốn ở bên anh hay không thôi. Nói tóm lại là bây giờ là coi như là cô bé này nãy giờ là gọi là bị tấn công đó, nhưng mà cô ấy đã gọi là rất là ngoạn mục để mà có thể là lướt qua hết tất cả những cái cuộc tấn công ồ ạt của đối phương, đúng không? Và bây giờ thì chị nghĩ là đã đến lúc mà tụi em phải trước là tặng cho nhau món quà về tinh thần, hồi nãy là không có vật chất rồi, bây giờ phải có tinh thần. Một ca khúc hay là một cái điều gì đó, đúng không? Như là cổ yêu cầu nên là em tặng cổ một bài hát đi. Dạ, anh cũng nói là anh chuẩn bị đó cũng kỹ. Hôm nay thì anh có một bạn theo đàn cho anh nữa. Thật ra anh muốn tự đàn nhưng mà anh sợ là lúc lên đây gặp em anh run quá, anh đàn bị hư, chương trình lên bị nhục nhã nên anh nhờ bạn đàn. Thì đây là một bài hát mà anh rất là thích. Thì chắc anh sẽ hát tặng cho em. Dạ. Mong là em đón nhận cái món quà đó từ anh. Rồi đứng lên đi cho có cục hơi nè. Dạ. Em đứng lên nhận cái món quà tinh thần này của bạn. Mình đứng hát không gì? Qua cái mic này có nghe không? Nghe chị? cơ, Dạ. nghe. Đó. Đây là một bài hát được viết bởi nhạc sĩ Vũ Ngọc Bích. Có thể nắm tay tùy theo cảm xúc nha em. Cảm xúc tới đâu thì em thể hiện tới đó, nắm tay rồi nhìn sâu vào mắt đối phương. Chứ là quên lời sao ta? Em đánh thêm vòng nữa đi anh quên lời rồi. Sắp rồi. Đã có phút chốc bỗng thấy giấc mơ về em, có lẽ ánh mắt đó khiến anh không thể quên. Tiếng nói ấm áp vẫn cứ vang trong tim thức. Em đã xa rồi, không còn bên anh. Những lúc thức giấc chỉ muốn thấy em ở bên, cho em vuốt khẽ mái tóc rối đôi bờ môi. Anh rất muốn nói những tiếng yêu cùng em. Vì yêu là rất nhiều, vì yêu là yêu mãi. Nhưng chắc có lẽ những điều chờ mong sẽ không xảy ra khi em xa anh vội vàng bỏ xa hết tháng ngày qua. Em đang nơi đâu, có nghĩ về anh dẫu chỉ vài giây, dù thời gian vẫn cứ trôi theo tựa mây. Baby, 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 hãy đến với anh một lần ôi, hãy cho tiếng yêu anh trao người. Dù lần đây là lần cuối, anh sẽ nói hết cho mày. No, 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 hãy đến với anh một lần thôi, và cho hết những phút sai lầm. Anh hứa trọn đời mãi bên em, chẳng khiến em buồn đau. Em da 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 da. Anh hát hay quá. Rồi, như một buổi trình diễn âm nhạc hay ha. Bác sĩ hay. nhiều tài quá bác sĩ ơi. Anh đã từng thi Vietnam Idol. Dạ. Dạ. Em đã từng tham gia Vietnam Idol, vào tới top 7. Wow. Vòng chung kết. Thì thật ra thì nói một phần là bởi vì cuộc sống với anh á, anh có một cái điểm nếu mà nói em đã từng chia sẻ hồi nãy á, sẽ làm cho em cảm thấy không chắc chắn. Đó là việc anh không an toàn. Nhiều người nói như vậy. Cái bài hát hồi nãy thực ra là bài hát độc quyền của anh. Em từng ra single bài này rồi. Bài này thì cũng được ca sĩ Thu Minh chọn để hát trong live show của mình 25 năm. Nói chung là một người, anh hoạt động là nghề chính đó là bác sĩ. Nhưng mà
anh cũng có tham gia hoạt động nghệ thuật. Rồi, ok. Đó là những cái gì mà anh nghĩ rằng cũng đạt được thành công của em. Em gái? Em hát không hay. Nhưng mà em sẽ tặng anh. Mình hát bằng cả trái tim. Đúng rồi. Dạ. 2 đoạn. Bắt đầu đi em. Anh không biết ngồi gần em hơn được không ta? Thôi anh đứng ở đây. Thôi ngồi cũng được ạ. Nào. Dạ. Nhưng vì anh quá tuyệt, nhìn đâu thì em cũng duyệt. Hết ạ. Rồi, chúng ta hết thời gian rồi các bạn. Thật sự là nói, thật sự thì chúng tôi đã dành thời gian các bạn rất là nhiều hơn những cặp đôi khác luôn. Để các bạn có thể trao đổi, để hiểu nhau nhiều hơn, để các bạn tự dẫn câu chuyện về tình yêu của mình ha. Bây giờ thì mình để tay vào nút bấm đi. Tôi nghĩ rằng hai bạn cũng đủ sức để cảm nhận được xem đây có phải là một nửa yêu thương của mình hay không. Em để vô đi. Để tay nút bấm đó các bạn. Bây giờ chúng ta có thể vui, đùa, chúng ta có giỡn, nhưng bây giờ đã đến lúc chúng ta lắng lòng mình lại. Hai chiếc ghế đó đã biết bao nhiêu cặp đã thành vợ thành chồng, biết bao nhiêu đứa con cháu đã ra đời rồi đó. Thành ra chúng ta phải thực sự kiểm tra lại con tim của mình xem đây có phải là một nửa yêu thương của mình hay không. Nếu đúng, chúng ta đừng ngại ngùng bấm nút. Còn nếu không phải, chúng ta đừng bấm. Để nút bấm đó cho nhiều người khác, đừng cướp đi cơ hội của nhiều người khác. Chúng ta đang đối diện với gia đình, bạn bè, người thân và hàng triệu khán giả. Không sống dối con tim mình được nha các bạn nha. Hãy thật sự nghiêm túc với nút bấm của mình. Chuẩn bị, sau 3 tiếng đếm. 1 2 3. Hết thời gian. Dạ. Em không bấm. Dạ, em nghĩ là Cẩm Chi á, là một cô gái rất là tuyệt vời và hiền lành. Mà đúng là như cũng một từ mà em cũng hay dùng, đó là em rất là an toàn. Thì anh nghĩ là một người như anh thì nó sẽ không phải là một cái chỗ dựa quá chính xác cho em trong cái cuộc đời hành trình dài sắp tới. Đó là ý kiến của anh. Cảm ơn bác sĩ, em đã nghiêm túc chứng minh trái tim của mình đó. Anh thấy rằng cũng không an toàn lắm, hoặc là có thể là an toàn không có thể phát triển hơn, đúng với những cái suy nghĩ của bác sĩ ở đây. Anh nghĩ rằng là chàng trai không bấm là cũng đúng đó. Đúng rồi, thực sự là Vân cũng có cảm nhận là chị sẽ không bấm nút. Mà không bấm là không phải vì là Chi gọi là Chi không, tức là không bấm là nghĩ cho Chi, đúng không? Chị cảm giác là em nghĩ cho bạn Chi. Bởi vì em mong manh, em rất hiền và em rất là phải cần một cái chỗ dựa nó thực sự an toàn, giống như chị nói. Và chị là tự nhận thấy là chị không mang lại cái cảm giác đó cho em, thành ra là chị không bấm. Chị cảm nhận được cái điều đó ở em. Chi ơi, ở ngoài kia còn rất là nhiều bạn trai có thể bấm nút cho em. Yên tâm, em là cô gái rất là xinh đẹp ha. Em cũng là một người con gái khả ái, mà anh nghĩ rằng là cần một cái người có thể là an toàn hơn, đúng như những gì bác sĩ đã nói. Còn em trai thì cũng có rất nhiều cô gái sẽ bấm với em, biết đâu người ta sẽ hợp với những cái ý của em thì sao. Rồi, cảm ơn hai bạn đã tham gia chương trình. Chúc hai bạn sẽ sớm tìm được một nửa yêu thương của mình nha. Chắc chắn rồi, hôm nay cái hộp quà đó sẽ không bao giờ có quà cả. Đây, hãy giữ lấy kỷ niệm mà mình đã nhận trong ngày hôm nay, đừng quên nó. Hộp quà cũng vậy, mặc dù nó không có quà nhưng hãy giữ lấy. Có đôi khi người ta tặng mình hộp quà rất đẹp nhưng bên trong chẳng có gì cả. Không, anh sẽ có một cái thứ để lắp vào cái hộp quà đó. Đó là bởi vì anh thấy em là một người, em cũng rất là thích chăm sóc về ngoại hình của mình. Bởi vì em rất là xinh. Thì anh sẽ có một cái gói đặc biệt dành cho em ở phòng khám của anh. Chỉ riêng em thôi. Chỉ riêng em thôi. Ok đó. Đây là sản phẩm Amity, nước rửa chén, nước lau sàn, nước giặt xả. Hãy nhận một kỷ niệm của chương trình gửi tặng cho các bạn. Còn đây là hai cái voucher của thương hiệu robot. Các em đi mua những cái sản phẩm làm mát cho gia đình mình á, thì là các em sẽ giảm 50%. Đây là món quà dành cho các bạn. Đó là mỗi bạn sẽ nhận một liệu trình phiên bản hoàn hảo từ phòng khám thế giới. Sắc đẹp giúp bạn nâng cao
cái tông trắng lên ha, và giúp bạn trẻ hóa da, đặc biệt là dứt điểm nám lâu và gì đó. Anh chưa đọc hết, một chút anh sẽ đọc sau ha. Rồi, đây là món quà của chương trình dành cho các bạn. Cảm ơn em. Hẹn gặp lại em. Còn một phần quà nữa. Đúng hả? Còn nữa hả? Đây là dầu thơm của công ty cổ phần quốc tế Âu Việt Say Perfume. Còn hết. Rồi, chúc hai bạn sẽ tìm được một nửa của mình ha. Rồi. Rất là chín chắn, mà con cũng trong quan niệm tình yêu con cũng chỉ muốn là yêu là cưới thôi, chứ con không có mập mờ rất nhiều mối quan hệ, con cũng không thích điều đó. Đó thì chú mới tính cho con nên là tương lai vậy khi đó. mà cái tương lai vậy là phải có một cái chặng đường nó rất là phải suy nghĩ, phải chín chắn, phải kỹ lưỡng thì mới có thể sắp đặt giống được như là cô chú mới nói. Nhưng con chắc chắn là con sẽ suy nghĩ về điều này mà. Vâng. Nghe lời chú đi, chú tính con vậy. chỉ cần về mà phụ huynh mà chứ gọi là thương con một cái là coi như mọi thứ là xong hết. Người ta nói là câu là sương gió phụ đời trai và tương lai nhờ nhà vợ, đúng không ạ? Rồi thôi bây giờ nói cảm nghĩ về nhau đi. Thì chỉ có ngoài khoảng cách địa lý ra, công việc làm xa ra thì em thấy anh rất là chân thành, ngoại hình rất là sáng, thật sự là trên cái mức yêu cầu của em luôn. Còn nữa thì tính tình nói chuyện này cũng rất là hài hước và dễ thương. Thì em cũng con hỏi thử má lúc tiền có đi sửa không? Mà đúng tiền là từ bé đó. Rất nhiều người ao ước và bỏ rất nhiều tiền mới có rồi. Theo em nghĩ thì chúng ta nên cho nhau một cơ hội để tìm hiểu. Còn cái việc công việc sau này hoặc là dự định sau này nếu như mà thay đổi được thì chúng ta sẽ trao đổi sau. Rồi, Còn giờ nếu giáo như bước mà- tay nắm tay cô gái đi. Mà nói rằng là theo em thì bao giờ chúng ta đến với việc kết hôn? Anh quên khi nãy em còn vội quá anh ơi. Anh hồi hộp quá, anh chưa biết em năm nay bao nhiêu tuổi nhỉ? Thì em năm nay 30 tuổi sinh năm 91. Nhớ tên vậy gì là không? bằng tuổi nhau ạ. Dạ đúng Mà rồi. cũng được. Thầy giáo nhớ tên gì không? Không nhớ Thảo. tên. Thảo ạ, tên Thảo ạ. Con Thảo nhớ tên thầy không? Dạ nhớ là Tuấn ạ. Cái này anh hồi Thầy hộp giáo quá. hỏi đi. Khoảng bao lâu thì Thì em bây có thể giờ cho- vậy là chúng ta cũng bằng tuổi nhau, mà cái cảm giác là cái tuổi này là một cái tuổi mà khi mà về lễ Tết hay gì đó là có một cái câu hỏi quen thuộc, em có biết không? Dạ không. Đó là khi nào lấy vợ, khi nào lấy chồng ấy. Mình tên là Hoàng Thị Thanh Thảo, mình là kỹ thuật viên xét nghiệm, hiện đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Năm nay mình 30 tuổi. Nhưng mà Thảo làm ở chỗ nào? Dạ, em làm ở bệnh viện 175 đó chị. Viện 175 Dạ. bên xét nghiệm hả? Dạ. Rồi. Thảo làm ở một viện 175 hả? Dạ. Lại Gò Vấp á hả? Dạ. Là nhà Thảo thì ở đâu? Dạ, nhà em ở đây luôn nè, ở Gò Vấp luôn nè. Ở Gò Vấp luôn. Dạ. Vậy cũng tiện quá ha, đi Dạ. làm rất là. Còn đây ở Nhân Trạch, Đồng Nai. Dạ. Rồi, bây giờ Thảo nói một chút xíu về cái điểm mạnh và điểm yếu của mình đi cưng. Dạ, thì điểm mạnh của xin lỗi xưng em hay xưng con? Xưng thế nào cũng được, nhưng mà bạn kia xưng con đúng không? Thôi Thảo xưng con luôn đi. Dạ, thì điểm mạnh của con đó là con khá là hòa đồng, vui vẻ, sống lạc quan, yêu đời và biết chia sẻ, biết lắng nghe. Dạ, thì đôi lúc trong cuộc sống thì cũng có những lúc buồn, thì những lúc đấy thì con cho phép mình dừng lại, mình tĩnh tâm, sau đó lại tiếp tục lạc quan, vui vẻ và yêu đời, tiếp tục cuộc sống. Rồi cái điểm chưa mạnh của mình? Dạ, điểm chưa mạnh của con đó là con còn nhút nhát, nhiều khi là cảm thấy e thẹn đó, khi nói trước đám đông hoặc là phát biểu ý kiến của mình. Với con sống hơi hướng nội. Hướng nội. Dạ. Rồi mời nhà trai. Điểm mạnh điểm yếu là của mình là gì? Thế nói chút về cái điểm mạnh của mình thì cháu là người được nói là vui vẻ hòa đồng với đồng nghiệp, có lập trường, chịu khó chịu khổ và đặc biệt là rất trung tình, không hút thuốc lá, không lăng nhăng cờ bạc. Còn chịu về khó chịu khổ. dạ chịu khó chịu Rất khổ, trung tình, vô đây đủ rồi đó. Vâng. Thấy khỏe rồi đó. Còn về nhược điểm á, thì cháu chỉ có cái nhược điểm đó là nhiều lúc chưa quyết đoán được, còn đang lưỡng lự và đặc biệt là rất là ít nói, sống nội tâm. Kìa. Mà mối qua tới rồi đó. Rồi chào cưng. Dạ. Trời ơi nhìn cái giỏ quà cưng quá ha. Rồi bây giờ mình nói một chút xíu về cái chuyện tình yêu của mình đi nào. Mình mấy mối tình rồi nè. Dạ, nói về mối tình thì cháu cũng trải qua được 4 mối tình ạ. Mối tình đầu tiên đó là mối tình thời học sinh, thì ai cũng có một mối tình đẹp mà cũng trải dài được 4 năm. Nhưng mà do là khi đó là cháu cũng với cô ấy chỉ cũng chênh nhau 1 tuổi nên là cái khoảng cách mà đi học xa, cháu thì học ở Quy Nhơn còn bạn thì học trong Sài Gòn, nên là qua thời gian nhiều lúc cũng có cái sự yêu xa nên là ngày càng xa nhau, nó khác quan điểm một chút nên là xa nhau. Rồi. Còn các mối tình thứ hai, mối tình thứ ba thì với mối tình thứ tư đều có một đặc điểm chung, đó là hồi đó cháu đang ở nhà á,
khi mà cháu ra trường cháu đang tạm thời ở nhà thì các cái mối tình này đều được một cái đặc điểm đó là đều được phụ huynh gán ghép cho, đẩy thuyền cho đấy ạ. Nên là nhưng mà các mối tình ấy đều là ở Sài Gòn hết ạ. Hồi đó cháu đang ở Đắk Lắk nên là cũng là vì yêu xa nên là cũng tìm hiểu khoảng được 2 tháng thì nói chung là cảm giác nó xa quá nên là thôi ạ. Dạ. Nói chung là tới 4 mối tình rồi đúng không? Có 4 mối tình ạ. Giờ làm gì để phá cái 4 mối tình đó? Dạ đúng rồi, hôm nay cháu lên chương trình cũng mong muốn là phá vỡ cái lời nguyền đấy ạ. Lời nguyền gì? Lời nguyền đó là có một cái lời nguyền đó là các bạn nữ khi mà quen cháu thì sau một thời gian các bạn nữ đó đều thời gian 1-2 năm gần đây các bạn đều lập gia đình hết. Nên là ai quen cháu là đều lập gia đình hết. Nên là hôm nay cháu muốn đến chương trình ngày hôm nay là muốn phá vỡ cái lời nguyền đó là bạn nữ quen cháu là sẽ lập gia đình với cháu. Với bạn đấy, vâng ạ. Dạ. đúng không? Dạ. Đó. Phải cưới sớm chứ không Dạ, là đúng rồi. cô đi cưới người khác đó. Dạ. Rồi, vậy đi. Rồi, bây giờ để tôi hỏi bên tôi nha. Con nói cho chú Linh biết mình có bao nhiêu mối tình rồi. Dạ thì cô bé dạ. rất là đáng yêu, mong manh. Dạ chào chú Quỳnh Linh. Dạ thì khác ngược với lại bạn nam bên đó thì con chưa có mối tình nào hết chính thức hết. Chưa có hả? Dạ chưa có. Không chính thức có nghĩa là cũng có một cái không chính thức đúng không? Dạ thì không chính thức thì cũng có một lúc đấy là con với anh ấy là cũng đang tìm hiểu thôi ạ. Nhưng mà cũng do là ít liên lạc với lại anh ấy cũng mỗi lần gặp nhau ấy thì cũng không phải là gọi là hẹn hò, nhưng mà mỗi lần gặp nhau thì anh ấy cũng ít chủ động với lại hay đến trễ. Cho nên là sau này tụi con cũng ít liên lạc dần rồi sau đó cũng không có. Lâu chưa con? Lâu chưa? Dạ cách đây cũng 6 năm. 6 năm rồi. Bên 4 mối bên chưa có mối nào, cố gắng hỗ trợ người ta trong tình yêu nha. Bây giờ con muốn có một người yêu lý tưởng như thế nào? Dạ thì người yêu lý tưởng của con đó là có vẻ ngoài vừa phải, cân đối, nhưng mà phải có một công việc ổn định ở thành phố Hồ Chí Minh. Dạ. Vừa bây giờ có ổn định ở Nhân Trạch được không? Nhân Trạch là sát bên thành phố Hồ Chí Minh, ngay phà Cát Lái, chuẩn bị xe cầu qua tới nơi rồi. Dạ. Đi đường cao tốc chạy chút xíu tới. Nhân Trạch bây giờ phát triển quá. Trời ơi, Nhân Trạch giờ đất mắc lắm. Nhà cô ngay Long Hải là Nhân Trạch lên chút xíu nữa. Làm gì ra đâu, Long Hải xa vậy. Không biết địa lý gì trơn á. Không thì bây giờ đang hỏi nè, từ Nhân Trạch mà lên Long Hải xa xa, xa đúng không? Tiếng đồng hồ đó. Vậy đó mà cô thấy vẫn là còn gần. Hiểu ý cô không? Có nghĩa là thích lắm. Ở thành phố biển nói chung là rất là thích. Mà bây giờ cái Nhân Trạch nó giữa nữa đúng không? Chuẩn bị xe sân bay Long Thành nè, là sát bên sân bay luôn đó. Đi nước ngoài khỏi cần đi xe, đi bộ cũng tới. Đúng không? Đừng có lo nha. Đó không có lo nha con, không có lo. Thôi, bây giờ thì coi coi là bên đó mẫu hình lý tưởng. Mình muốn tìm người yêu thế nào? Dạ, về mẫu người lý tưởng thì cháu không có một cái hình mẫu nào lý tưởng cụ thể cả. Thì cháu cũng chỉ thích một bạn nữ là cao từ 1m5 đến 1m6 là được rồi. Có cảm giác là bạn thấp hơn mình là để mình cảm giác nó che chở cho bạn đó. Về ngoại hình thì cũng bây giờ cháu cũng lớn tuổi, cháu cũng không có phải là yêu cầu quá đẹp. Nói chung là được là được rồi. Bên đây quá được luôn. Dạ vâng. Kinh nghiệm của chú bên đây quá được. Quá đẹp luôn á thiệt. Đối xử nội ngoại là phải biết đối xử với nội ngoại anh em bạn bè một cách chu đáo. Còn tính cách thì ngoan hiền một chút. Nói chung tình yêu, tình bạn hay là vợ chồng nhau nó cũng giống như một cái tấm gương vậy, mình như thế nào thì cái đối phương người ta soi y chang vậy thôi. Thành ra cái này cũng đơn giản, không có khó đâu ha. Thôi hỏi kiến người thân đi. Đúng rồi, con đi với ai? Dạ bữa nay đến với chương trình con đi với chị ruột của con. Chị ruột hả? Dạ. Chị ruột ha, ngồi con mình, con hiểu thế sao? Để đừng nói đấy, trời sao em bé đơn độc. Dạ xin chào chương trình, xin chào cô Vân và chú Quỳnh Linh, xin chào nhà trai. Thì em là Hà và em là chị ruột của bé Thảo. Thì nói chung là bé Thảo xác định đến chương trình với lại tinh thần là xác định là cái mối quan hệ nó là nghiêm túc. Dạ, rất là nghiêm túc. Và em nó cũng đến tuổi là rất là muốn là có một cái gia đình ổn định. Và theo như chị thấy thì là mình có thể là cho nhau một cơ hội để mà tìm hiểu nhau. Mà
Chị thấy em rể tương lai thì sao? Tương lai thì không ai nói trước được ạ. Nhưng mà nói chung là em đã nói với lại hai em là mình nên cho nhau một cơ hội. Nhưng mà cảm nhận đó, dạ. Mình cảm nhận cậu này tính tình sao, có hợp với em gái mình hay không? Tính tình thì mình nghĩ là chắc là phải bù trừ nhau, mà hai người đều hướng nội thì chưa biết là nó sẽ như thế nào. Dạ. Hai bên đều hướng nội. Dạ đúng rồi, hai bên đều hướng nội. Dạ. Rồi, vậy chị hướng ngoại giúp cho em thôi. Đó, đi với ai? ông Mai và Mối đều Dạ, hướng hôm nội nay hướng em ngoại đến hết. chương trình là em đi với anh trai họ của em cùng hai anh chị đồng nghiệp, chị đồng nghiệp. Thôi mời anh trai. Xin chào cô Hồng Vân, chú Quyền Linh và tất cả mọi người. Hôm nay đến đây với Tuấn là gồm có anh họ và đồng nghiệp ạ. Em là đồng nghiệp của Tuấn. Tuấn tới đây cũng với một cái tinh thần rất là nghiêm túc, tại vì là Tuấn cũng đã tới tuổi để kết hôn được rồi ạ. Ưu điểm của Tuấn ở đây là khá là hòa đồng, vui vẻ và rất là nhiệt tình với học trò, làm việc năng nổ, là một người con rất là hiếu thảo, tại vì là đồng lương của giáo viên rất là ít, nhưng mà Tuấn đã tìm cái nghề để kiếm sống khác. Và Tuấn có một ưu điểm cũng như là nhược điểm của Tuấn là khá là thẳng thắn. Nhiều lúc thẳng thắn quá mà Tuấn cũng không được lòng những người khác. Mình thấy bạn nữ bên này á, là rất là xinh và có một cái công việc ổn định. Mong là hai bạn có cho nhau một cơ hội để tìm hiểu nhau. Chúc hai bạn có một cái kết quả như mong muốn ạ. Rồi, cảm ơn em. Ông Bây giờ Mối thì ơi, mở rào cho hai bên gặp mặt nha. ông Mối khoan để Hả? cho tôi hỏi cô gái bên đây một câu nữa thôi. Là con không thích điều gì ở đàn ông vậy? Dạ thì điều con không thích ở đàn ông đó là hay đi thả thính, lăng nhăng, trăng hoa, không chung thủy. Còn ngoại hình thì sao? Ngoại hình thì con không yêu cầu nhiều ạ, chỉ cần cân đối vừa phải. Dạ. Ok, vậy là được rồi ha. Dạ. Đàn ông nào chưa có người yêu đều muốn thả thính hết trơn. Yên tâm, cái đó là cái nó quen chừng nào khi mà có vợ đó thả thính là không được nha. Dạ. Sao? Thôi mở rào. Đàn ông ngay cả khi có vợ cũng vẫn đi thả thính đó con à. Bắt đầu đi. Dạ. Chào anh. Mình nhận đồ trước đi rồi mình tặng sau con. Hôm nay đến chương trình có món quà nhỏ tặng em. Nó cũng là trái cây, thì tuy đa phần là nó không phải là quê hương anh sản xuất, nhưng mà quê hương anh cũng sản xuất cũng một số loại trong này. Mong em nhận ạ. Dạ em xin cảm ơn món quà của anh ạ. Bên đây thì em cũng có một món quà cho anh. Dạ. Đây. Rồi mình để trái cây đây con. Thì trong món quà này của em là em tặng anh một cái cà vạt. Thì em nghĩ là đấng mày râu thì một lần trong cuộc đời thì ai cũng thắt một cái cà vạt. Nó mang lại sự tự tin hay là lịch lãm, cũng như là có thể làm ấm thanh quản. Và hôm nay thì anh mặc quần tây và sơ mi nữa, em nghĩ là cái cà vạt này cũng sẽ rất hợp với anh. Cảm ơn em. Cũng may quá lại chưa có cái cà vạt nào. Em có thể thắt cho anh được không ạ? Đó, thắt luôn. Thì thực ra anh cũng không biết thắt cà vạt. Dạ thôi cái này em hẹn anh bữa sau nhé. Ok. Em lấy ra mà ướm thử có hợp không? Thắt thì chắc không ai biết thắt rồi. Rất là đẹp. Dạ đây ạ. Em nghĩ là rất là hợp ạ. Cảm ơn anh nhiều nhé. Hợp ha. Dạ. Hợp không? Ướm vô áo coi. Đúng rồi. Đúng rồi Đúng đó. rồi ạ. Thảo Đẹp. không biết thắt Tao hả ướm Thảo? ai ướm Thảo biết vậy? thắt không? Ướm Dạ, ta về con mở học. ra tao ướm luôn. Cô cũng biết thắt luôn. Cà vạt nó khó thắt lắm. Rồi. Thôi, em gái biết thắt không? Dạ về em học. Rồi vậy đưa em gái thắt đeo vô. Về học. Về em học. Về học hả? Về em học. Rồi để đây đi em. Từ đây về ghế ngồi đi. Dạ. Rồi các bạn trao đổi với nhau đi, ngồi nhìn đối diện với nhau, cảm nhận về nhau. Đầu tiên là anh có cái cảm nhận em là rất là xinh đẹp.
Mà anh á, anh khi mà gặp người phụ nữ mà xinh đẹp quá là anh thường hay không biết nói gì. Thực sự em đúng rất là xinh đẹp. Với lại khi nãy anh vừa thấy em giới thiệu về bản thân thì anh thấy em là hiện nay công việc của em đang là bên kỹ thuật viên xét nghiệm phải không ạ? Dạ đúng Ở rồi. trong trung tâm y tế. Em ở hay là bệnh viện nào em? Dạ em làm ở bệnh viện gần nhà luôn đó anh. Rồi Dạ. em là người con Sài Gòn luôn ạ. Dạ đúng rồi, em là người Sài Gòn. Bây giờ thì không qua tìm hiểu thì em cũng thấy anh là bây giờ thì quê gốc của anh ở Đắk Lắk rồi. Dạ. Em có biết Đắk Lắk không nhỉ? Dạ biết ạ. Đắk Lắk mà khi mà chúng ta cứ ở trong cái ghế nhà trường cứ bảo dân Đắk Lắk bọn anh là đi học bằng cưỡi bằng voi đấy em. Dạ. Nhưng mà thực ra là không phải. Bây giờ thực ra ở trên Đắk Lắk anh cũng rất là phát triển. Rồi không biết em có thích ăn sầu riêng không? Dạ em thích. Thì cũng may quá nhà anh cũng có một vườn cũng khá sầu riêng. Nếu mà chúng ta có cơ hội phát triển mối quan hệ ngày hôm nay thì anh có thể là mời em về vườn sầu riêng nhà anh mà ăn một cách thoải mái mà không phải suy nghĩ gì về giá cũng như là về thuốc bảo vệ thực vật ở trên nó. Dạ. Sạch đúng không? Nhà trồng sạch đúng không? Vâng, đúng rồi. Dạ anh cho em hỏi là có phải là anh đang sinh sống và làm việc ở Đồng Nai đúng không ạ? Đúng rồi, anh đang ở Nhân Trạch á. Từ Nhân xã Trạch Vĩnh mà Thanh, lên Nhân Trạch. Sài Gòn là cầm bao nhiêu cây? Như chỗ trường quay của chúng ta gần nhất là anh đi khoảng 30 phút. 30 Cũng rất là phút. gần. Anh chỉ cần đi qua phà Cát Lái là đã sang bên quận 2 rồi. Dạ. Khi này em nói em ở Gò Vấp đúng không? Dạ đúng rồi. Gò Vấp thì cũng hơi xa rồi. Dạ. Em có câu hỏi gì hỏi anh không? Dạ nếu như em với anh quen nhau thì một tuần anh có thể gặp em mấy lần? Thì Tại em thấy xa lắm, khoảng cách địa lý nó hơi một tuần xa. thì cái công việc của anh thì nếu mà trong cái thời gian này thì anh cũng đang nghỉ hè thì Dạ. nói chung anh cũng có cái công việc làm thêm để kiếm thu nhập, thì nói chung tuần nào thì chúng ta có thể tạo điều kiện thì chúng ta có thể gặp được, nói chung tuần nào cũng có thể gặp được, thì anh chỉ cần có lý do thôi. Chỉ cần có lý do. Rồi bây Dạ. giờ mình nghĩ tương lai xa hơn. Nếu chúng ta tìm hiểu nhau, yêu nhau đủ lớn, chúng ta sẽ tiến tới hôn nhân thì khoảng bao lâu, và chúng ta ở đâu? Dạ đúng rồi. Em nghĩ là ước mơ lớn nhất của anh bây giờ là gì? Thì cái dự định gần nhất của anh bây giờ là gì? Dự định gần nhất của anh á, thì anh cũng lúc trước anh xuống đây á, anh cũng tham vọng lắm, anh cũng tham vọng về kinh tế lắm, nên là khi mà xuống đây nhiều lúc anh cũng muốn về quê. Sau một thời gian công tác ở đây là anh có cứng rồi, anh về quê thì ở trên quê anh thì anh cũng có cái cơ sở rồi, gia đình rồi, nên là anh cũng phát triển được. Với lại anh cái sở trường của anh á là anh vừa ngoài dạy ra anh còn rất là thích chăn nuôi nữa. Dạ. Và đặc biệt là rất là động vật nữa. Không biết là em có thích động vật không? Dạ em cực kỳ thích động vật ạ. Vậy là người ta gọi là anh có cái tay nuôi động vật ấy, là anh nuôi con gì cũng được á. Bây giờ đúng là chỉ có là thiếu nuôi vợ thôi. Nên là nuôi gì vậy. cũng được, nuôi con gì cũng được, chứ nuôi vợ khó lắm á. Nuôi vợ nhiều lúc cũng phải có tay mới nuôi được kìa. Do ý giống như là nuôi hợp là con bây giờ cũng chưa phải mập lắm, nhưng khi mà nuôi vợ con sẽ mập hơn. Rồi khi nãy anh thấy em bây giờ em cũng là người Sài Gòn rồi, không biết em có ngại làm dâu xa không? Cụ thể là Đắk Lắk. Làm dâu xa nhưng mà có nhiều người là vẫn sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh anh. Họ chỉ về làm dâu một năm một lần hoặc là vài ngày thôi một lần thôi. Thì trên anh cũng rất là nhiều bạn lấy vợ Sài Gòn thì người ta cũng sinh sống làm việc ở trong này, thì ngày lễ Tết thì người ta cũng về. Dạ vậy thì em không ngại làm dâu xa. Nhưng mà em sợ là ý của anh là em về Đắk Lắk. Không, bây giờ anh nếu mà anh với em mà có cơ hội đến với nhau á, thì bây giờ em mà đang ở Sài Gòn mà chắc anh nghĩ em cũng quen ở trong này rồi. Dạ đúng rồi. Nên là giờ mà bảo em mà về Đắk Lắk luôn thì chắc cũng hơi khó. Nên là giờ phải có một cái điểm thống nhất chung với nhau. Thống nhất chung là sao? Thống nhất chung với nhau là chẳng hạn như là bây giờ ranh giới giữa Đồng Nai với Sài Gòn là nó cách một cái phà Cát Lái, thì chẳng hạn như địa điểm chúng ta có thể là xích lại gần một tí, thì là chẳng hạn như khu vực ở Nhân Trạch thì có thể là anh có thể là mua nhà ở Nhân Trạch, còn em có thể chuyển về gần một chút là ở chỗ quận 2 gì chẳng hạn, thì nó sẽ hợp lý hơn cho cả hai. Yeah. Chứ bây giờ mà bảo vì cái công việc của chúng ta giờ nó hơi xa về mặt địa lý như vậy là hơi khó.
Về yêu đương thì không có khó, nhưng mà về lâu về dài thì chắc chắn nó sẽ có khó khăn. Em gái là đang ở nhà với ai? Dạ giờ con đang ở nhà với ba mẹ. Dạ. Với ai nữa? Dạ hết rồi, chỉ có ba mẹ với con thôi. Con có ba chị nữa, nhưng mà ba chị đã đi lấy chồng rồi ở riêng. Ở rể được không thầy giáo? Ở rể ạ. Dạ. Anh có nghĩ đến việc là anh lên thành phố Hồ Chí Minh xin một việc khác không? Ví dụ như là dạy ở Sài Gòn chẳng hạn, dạy học ở Sài Gòn. Dạy ở Sài Gòn. Thầy giáo dạy môn gì? Dạ cái này môn lịch sử ạ. Lịch sử hả? Dạ. Em nghĩ môn đấy cũng dễ xin việc. Thì mà ở trên đó thì cũng dễ xin thôi. Mà do anh có một cái anh cũng không thích Sài Gòn xô bồ quá. Cái tính của anh thích nó một cái sự yên tĩnh hơn. Nhưng mà ở Nhân Trạch có đất chưa? Cũng gần có rồi. Gần có, khoảng chừng nào mới có? Khoảng 2-3 năm nữa thì có thể có. 2-3 năm nữa. Dạ, chứ khi nãy cô Hồng Vân cũng nói là đất với chú Quyền Linh cũng nói đất Nhân Trạch giờ cũng đắt lắm ạ. Đặc biệt là ở khu vực ở Vĩnh Thanh á, là giáp với quận 2 nên là giá đất nó lên rất là cao. Nên là một thời gian ngắn như vậy thì vẫn chưa thể là có đất được. Nhưng có đặt cọc rồi miếng nào chưa? Dạ chưa. Vậy sao nói 2-3 năm nữa có được? Nhưng mà 2-3 năm nữa chắc chắn là có. Thì bây giờ tạm ở nhà vợ đi, rồi 2-3 năm nữa người ta có, người ta chuyển qua riêng, tính vậy cũng được mà. Được không? Riêng cái vụ này là phải nghe chú Linh đi, ông tính hay lắm. Trời, chú tính sói đầu luôn á. Tính rất hay luôn. Được không? Thí dụ giờ ở rể được không? Về đây xin dạy được mà. Ở Sài Gòn cũng về Sài Gòn bán hàng online cũng được nè, bán trái cây này kia cũng ngon. Trời đất ơi, được không? Hả? Để còn với em tìm hiểu sâu hơn để thống nhất vấn đề này. Giờ mà chốt xèo ở trên này là cũng khó lắm. Đâu khó, kèo này đâu có khó đâu. Kèo thơm đó. Kèo này khó. Không có khó đâu. Nè, người ta gia đình người ta có ở 2 ba mẹ với mình ta. Đó, ở Gò Vấp này ha. Về anh ta đi làm rồi có công việc ổn định nè, mình về nhà đó phụ lo với ông bà, xong rồi bán trái cây, đúng không? Xong rồi dạy thêm gì dạy đó. Ở đây được mà, nhiều ở đây thành phố nhiều trời trường ơi. lắm. Dạ. Giờ đừng có nghĩ là ở rể là ấy, ở rể còn khoái hơn nữa. Rồi cái dành dụm vài bữa, vài năm sau có đất rồi tính sao. Chứ giờ mà lo 2-3 năm nữa là mệt lắm á. Vâng ạ. Được không? Thì trên chương trình này thì phải đồng ý thôi chứ ạ. Không phải vì chương trình này phải đồng ý mà mình phải tính tới điều đó. Vâng cái ạ. đó là chú nói thiệt đó nha. Vâng. Tức là vậy nè, chú Linh nói không phải là giờ con đồng ý liền. Dạ. Mà cái đó là một cái hướng suy nghĩ, là một cái hướng đó tốt đó. Một cái plan á để dạ. mà con cả hai đứa cùng phải nghĩ đến điều đó nếu như tụi con bấm nút chọn nhau. Dạ. Hiểu đúng không? rồi. Đó là như vậy đó. Chứ không phải là bây giờ là ok đã Vâng. bấm nút đâu mà ok, Thì, hiểu không? quan điểm của con khi mà lên chương trình này là rất là chín chắn, mà con cũng trong quan niệm tình yêu con cũng chỉ muốn là yêu là cưới thôi, chứ con cũng không có mập mờ rất nhiều mối quan hệ, con cũng không thích điều đó. Đó thì chú mới tính cho con nên là tương lai vậy khi đó. mà cái tương lai vậy là phải có một cái chặng đường nó rất là phải suy nghĩ, phải chín chắn, phải kỹ lưỡng thì mới có thể sắp đặt giống được như là cô chú mới nói. Nhưng con chắc chắn là con sẽ suy nghĩ về điều này mà. Vâng ạ. Nghe lời chú đi, chú tính con vậy. chỉ cần về mà phụ huynh mà chứ gọi là thương con một cái là coi như mọi thứ là xong hết. Người ta nói là câu là sương gió phủ đời trai mà tương lai nhờ nhà vợ. Đúng không ạ? Rồi thôi bây giờ nói cảm nghĩ về nhau đi. Thì chỉ có ngoài khoảng cách địa lý ra, công việc làm xa ra thì em thấy anh rất là chân thành, ngoại hình thì rất là sáng, thật sự là trên cái mức yêu cầu của em luôn. Còn nữa thì tính tình nói chuyện thì cũng rất là hài hước và dễ thương. Thì em cũng con hỏi thử má lúc tiền có đi sửa không? Mà đúng đồng tiền là từ bé đó. Đó. Rất nhiều người ao ước và bỏ rất nhiều tiền mới có rồi. Theo em nghĩ thì chúng ta nên cho nhau một cơ hội để tìm hiểu. Còn cái việc công việc sau này hoặc là dự định sau này á, nếu như mà thay đổi được thì chúng ta sẽ trao đổi sau. Rồi còn giờ giáo bước tới nắm tay cô gái đi. Và nói rằng là theo em thì bao giờ chúng ta đến với việc kết hôn? Anh quên khi nãy cũng không vội quá anh ơi. Anh hồi hộp quá anh chưa biết em năm nay bao nhiêu tuổi nhỉ? Thì em năm nay 30 tuổi, sinh năm 91. Nhớ tên vậy là bằng tuổi nhau ạ. Dạ đúng và rồi. cũng được.
Thầy giáo nhớ tên gì không? Không nhớ tên. Thảo. Thảo ạ, tên Thảo ạ. Còn Thảo nhớ tên thầy không? Dạ nhớ là Tuấn ạ. Từ cái này hồi hộp thầy giáo quá. hỏi đi, khoảng bao lâu thì em bây có giờ thể vậy là chúng ta cũng bằng tuổi nhau, mà cái cảm giác là cái tuổi này là một cái tuổi mà khi mà về lễ Tết hay gì đó là có một cái câu hỏi quen thuộc, em có biết không? Dạ không. Đó là khi nào lấy vợ, khi nào lấy chồng ấy. Em có nghe câu này không? Dạ, em Đó, nghe. bây giờ cái câu này nó đặt nặng lên đầu anh lắm. Nên là với lại bố mẹ gia đình anh cũng mong có con dâu lắm rồi. Nên là khi nãy cũng nói rồi, bây giờ thì dù là mình có một chút khó khăn về mặt địa lý với công việc ấy, thì bây giờ chúng ta cứ cho nhau cơ hội để tìm hiểu, chứ còn chưa phải nhất thiết là chúng ta phải lấy đến với nhau. Thì khi mà cảm giác như chúng ta đủ có thể vượt qua những cái khó khăn về cơ bản như vậy thì chúng ta có thể đến với nhau. Thì anh cũng thích là trong năm nay, nghe bảo trong năm nay mà cưới thì rất là đẹp này. Yeah. Mà theo em trong năm nay có được không? Nếu mà chúng ta phát triển mối quan hệ này. Dạ được, em nghĩ là được. Em nghĩ là từ 6 tháng đến 1 năm là được. Người ta nói là đêm ngày chớ để lâu ngày lắm kẻ gièm pha, đúng không? Vì bạn quá xinh đẹp. Hát bài tặng đi. Thì về ca hát thì anh cũng không phải là sở trường của anh, nhưng mà hôm nay khi đến chương trình này thì anh cũng có chuẩn bị một cái bài hát nó lên cái tấm lòng của anh đối với bạn nữ, đó là cái bài trẻ thôi, đó là bài Phải Chăng Anh Đã Yêu của Yuki San, nhưng mà anh chế lời cho phù hợp với anh á. Phải chăng anh đã yêu ngay từ cái nhìn đầu tiên, phải chăng anh đã say ngay từ lúc thấy nụ cười ấy. Tình yêu ta ngất ngây xây được 9 tầng trời mây, khuất xa mơ anh lên ngàn giấc mơ ngày có em. Cuộc đời anh vốn chỉ là đường thẳng mà thôi, mà sao tình cờ gặp em anh rẽ ngang qua đời. Vài người vội vã rồi đến rồi đi. Tới đây cứng họng hết rồi ạ. Em gái hát lại đi nào. Không hay em cũng thông cảm nha. Dạ không ạ. Thì em xin tặng anh một bài hát tiếng Anh ạ. Tại vì em cũng thích nghe nhạc tiếng Anh. Nhưng mà em xin hát 4 câu rồi ạ. Tại vì hát dài quá thì không thuộc. Dạ. Baby take my hand, I want you to be my husband. Cause you are Iron Man and I love you 3000. Em dịch luôn đi, con dịch luôn đi coi câu đó là gì. Dạ bài đó có nghĩa là anh yêu ơi, em muốn anh làm chồng của em. Bởi vì anh chính là Iron Man của em mà. Và em yêu anh 1.000 lần, 3.000 lần. 3.000 lần luôn đó. Lãng mạn ghê chưa. Rồi trở về ghế ngồi các bạn. Yeah. Chúng ta đã có một câu chuyện cũng khá dài. Bây giờ phải đưa ra quyết định cuối cùng của mình bằng cách bấm nút. Cảm giác đây là một nửa mảnh ghép của mình. Mình có thể tiến xa hơn thì chúng ta nên bấm nút để cho nhau cơ hội. Còn nếu cảm giác đây không phải thì mình đừng bấm, nhường nút bấm cho người khác. Phải bấm bằng cả trái tim của mình nha. Sau 3 tiếng đếm ta sẽ quyết định. 1 2 3. Hết thời gian. Họ đã bấm hết. Bấm rất là đồng điệu luôn. Chúc mừng. Rồi chúc mừng hai đứa. Nắm tay nhau nào. Đó. Xin phép chị hôm nay đại diện gia đình. Dạ, đầu tiên là xin phép đầu tiên là cảm ơn chương trình đã tạo điều kiện tác hợp cho hai cặp đôi chúng em. Đặc biệt là em cũng cảm ơn chị cũng như gia đình đã sinh ra và nuôi em lớn như ngày hôm nay. Thì em cũng xin phép được hôn bạn một cái và sẽ cố gắng hôn được nhiều hơn nữa. Rồi, đáng yêu quá. Rất là dễ thương. Rồi, chúc hai bạn hạnh phúc nha. Dạ. Bây giờ sẽ là những món quà dành cho các bạn. Đúng rồi. Quà cáp đâu hết rồi. Hỏi bé Thảo thích màu gì? Đây. Dạ thích màu hồng. Màu hồng đó. Rồi, chở bạn về Nhân Trạch thì bạn biết nha. Vâng. Đây là hệ diamond của hệ thống Fitness và yoga. Con để cái tay. Thế còn nhiều quà lắm. Cắm sợi dây nè. Đó, phải giữ nha. Móc sợi dây vô. Đây là một bộ son môi Eureka 5 màu son lì rất là đẹp nha. Và khi mà hai đứa có tin vui á thì nhãn hàng thép Vinaqa sẽ tặng hai đứa
một món quà trị giá là 20 triệu đồng nhé. Đây, Thế đang lên giá. cầm đi. Thôi chúc hai bạn hạnh phúc. Đây giữ lấy món quà của bạn gái Này tặng. của con nhiều lắm, thành ra là để cho bạn Cảm kia ơn cầm. cô. Đây, Con cầm ha. đây Cầm con đi. cầm. Con cầm đi. Rồi Nặng. mời các bạn. Rồi chúc hai đứa hạnh phúc nghe. Dạ cảm ơn cô chú. Đây đi thẳng xuống. Đây nè, cầu thang đây. Quý vị vừa theo dõi cặp đôi đầu tiên, họ là sau khi trao đổi thì họ đã bấm nút hẹn hò với nhau. Có lẽ hai người cũng khá hợp và hy vọng rằng hai người sẽ chăm sóc mối tình đó và sẽ đâm hoa chồi kết trái, và lúc nào đó sẽ thông báo chúng tôi bằng cái tin vui, bằng cái thiệp mời.